Cô Linh vào rồi phải không ạ? Dạ, em vào rồi chị ạ. Dạ. Và bây giờ là mở cái Sẽ bắt đầu học lại từ đầu chị ạ. 1.1 listening overall phải không chị? Phải không cô? Đúng rồi. Dạ rồi, cô đợi em xíu. Hello. Nghe rõ không? Chị có nghe rõ không ạ? Tại vì hiện tại là đang ở bên wifi sửa ấy. Tầm vừa rồi là speaking là nó cũng nghỉ mấy hôm. Thì cái wifi này phải dùng tạm thời nên là em cũng sợ làm cái rồi bắt đầu nhé. Tại vì hôm trước mình có thấy các bạn nói rằng là cái phần học chung với các bạn một bên mình sẽ tách ra hai nhóm, một nhóm foundation và một nhóm account. Tại vì thực sự là cái phần mà mọi người theo mà lesson 16 hiện tại là bên kia đang học cái lesson 16 rồi đúng không ạ? Bài 16 rồi thì công nhận là sẽ phải nhanh hơn. Tại vì các bạn là học những phần này học được tiến độ từ hồi trước với mình khoảng đây khoảng 2 tháng rồi, cho nên là bắt đầu sẽ nhanh hơn như vậy. Còn nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, và đặc biệt là cái phần đấy là nó chuyển sang cái phần part 3 và part 4 rồi. Thế nên là cái phần part 3 và part 4, phần 3 và phần 4 của IELTS thì mọi người biết là nó sẽ tricky hơn, này nó khó hơn, và nó cũng đòi hỏi nhiều cái từ vựng hơn, nhiều cái từ, nhiều kiến thức hơn, nó học thuật hơn. Thế nên là mọi người nếu mà ai mà những cái level thấp hơn một chút thì thực sự nó sẽ khó. Đúng như cái kinh nghiệm học của mình ngày xưa ấy, thì khi mà mình học đúng không, mà mình học với những ai mà người ta đã trình độ cao hơn mình rồi thì thực sự là mình sẽ bị nản.
Đó là lý do mà tại sao mình muốn là mọi người sẽ học về foundation luôn, là học từ từ dần dần lên. Còn vấn đề mà học 1K, 2K ấy, thì ví dụ như những ai mà cần IELTS cấp thì ok, các bạn học học cả 2K cũng được. Nhưng mà nếu như là các bạn học IELTS mà học theo mức độ là có nghĩa là cứ từ từ thôi, hoặc là cũng không cần quá thì thi IELTS thời gian rất là gấp ấy, thì mình cứ học 1K đầu tiên trước. Sau đó mình sẽ về chủ yếu là mình luyện tập thôi. Và sau đó thì cứ dần dần lên mình sẽ bắt đầu mình học dần lên, tại vì những cái bài học mà dành cho các bạn mà advanced thì thực sự là khi mà các bạn cho mình lâu thì cũng sẽ phải nghe lại những cái file như thế, cũng sẽ nghe lại như thế thì cảm thấy lúc đấy thì các bạn sẽ cảm thấy chán, đúng không? Thì bắt đầu mình sẽ học từ bài đầu tiên, đó là IELTS overall, là tất cả những cái tổng quát hết về IELTS. Thì cho em sang slide tiếp theo ạ. Thì trong IELTS mình sẽ chia ra thành những cái loại bài chính thôi. Thì các bạn nếu như các bạn mà chia IELTS theo cái dạng bài là như kiểu một người nói, hai người nói ấy, thì nó sẽ có hai dạng. Dạng đầu tiên đó là chỉ có một người nói thôi, thì các bạn cứ nghe người ta nói, đúng không? Chỉ nghe một người thôi. Nhưng mà nếu mà khi mà có hai người nói trở lên ấy, thì lúc đấy các bạn sẽ phải để ý xem là cái đấy là ai nói. Ví dụ như trong bài ấy, có cả giáo viên, có cả học sinh, thì thường nó chỉ có khoảng 2-3 người thôi, từ 2 bạn học sinh và một bạn giáo và một người giáo viên. Thì trong đề có nhiều khi người ta hỏi là ý kiến của người giáo viên là gì, ý kiến của bạn học sinh nam là gì, ý kiến của bạn học sinh nữ là gì, thì lúc đấy mình sẽ phải phân tích ra là đấy là người nào nói. Còn nếu như theo cách dạy của Linh ấy, thì Linh sẽ không đi theo cái dạng đấy, mà Linh sẽ chia ra IELTS thành những cái phần dạng chính. Cái dạng đầu tiên mà dễ nhất và hôm nay chúng ta sẽ xử lý cùng với nhau, đó là part 1 trong phần IELTS. Thì part 1 IELTS ấy, tại sao nó dễ? Nó dễ tại vì thứ nhất đó là chủ đề của nó rất là bình thường thôi, nó là daily conversations. Có thể là ví dụ như các bạn gọi điện, cái này sẽ có hai người nói, có thể là các bạn sẽ là gọi điện cho một cái khách sạn, một cái library hoặc một cái gì đó, đúng không, liên quan đến booking này, hoặc là liên quan đến hỏi một cái vấn đề rất là bình thường. Thì cái này ấy, nó sẽ chỉ dùng những cái từ rất là simple và common words, và chủ yếu các bạn để ý phần này là nó sẽ đánh phần, nó đánh phần tên này, rồi đánh phần tên phố hoặc là số điện thoại. Cái đấy là nó hơi tricky các bạn một chút, đó là gì ạ? Nó ví dụ như là nó sẽ gây nhiễu cho mình, ví dụ như số 13, 30 này, những cái số như thế, và như là 13 và 30 thì hoặc những cái chữ cái thì là spelling names. Thì các bạn thấy đây ví dụ như H này, A và 8, chủ yếu nó sẽ đánh lừa mình ở những cái âm đuôi. Thì cái này là mình sẽ phải nghe thôi, mình nghe nhiều và mình sẽ bắt đầu mình sẽ quen. Và đặc biệt khi các bạn mình biết rằng ví dụ như ở tiếng Việt của mình ấy, ví dụ như tiếng Việt của mình thì mình sẽ không có cái âm đuôi, đúng không ạ? Không có cái âm H hoặc là wash, đúng không ạ? Không có những cái âm như thế. Thì nhiệm vụ của mình là gì? Mình nghe và bắt đầu mình sẽ luyện lại và cứ dần dần mình sẽ cải thiện được cái âm đuôi. Ở phần part 1 này thì mình khuyến khích mọi người khi mọi người nghe xong sẽ tự tập ở nhà. Còn mình ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn làm thế nào để cho hiệu quả nhất cái phần part 1. Phần part 1 là cái phần dễ nhất, nên là mình sẽ cùng xử lý cùng với nhau và xử lý phần này tốt nhất có thể. Thì ít nhất là các bạn sẽ có thể kết được khoảng 8/10 phần IELTS part 1 này. Rồi đến phần tiếp theo đi ạ. Cái phần thứ hai mà Linh sẽ chia ra cái dạng sau cái phần mình part 1 mình cảm thấy ổn rồi thì mình bắt đầu mình sẽ nhảy sang, đó là phần bản đồ. Bản đồ này, direction, buildings này. Thì những cái này ấy, mình sẽ giúp các bạn bằng cách như thế nào? Đó là các bạn mình sẽ cho các bạn những cái từ vựng liên quan đến cái cách chỉ đường của người ta. Thì cái phần này không quá khó đâu. Các bạn sẽ chỉ cần nhiệm vụ của các bạn là mình sẽ đưa cho các bạn những cái từ, những từ khóa phần chỉ đường, và nhiệm vụ của các bạn là các bạn sẽ phải học thuộc lòng những cái từ đấy thôi. Và cái phần chỉ đường thì nó chỉ liên quan đến những cái từ cụm từ như thế đâu, nó không thể là vượt qua những cụm từ hay ho hơn cả. Thế nên là cái phần này, phần phát sau khi phần xử lý part 1 ok, hoặc các bạn đạt được khoảng ít nhất là 8/10 câu, thì mình sẽ nhảy sang cái phần thứ hai này, đó là directional buildings. Rồi tiếp theo đi ạ. Phần tiếp theo của mình sẽ là phần tiếp theo sẽ là phần part 4. Part 4 này nó cũng là fill the gap.
đúng không? Phần 1 mình thấy là nó cũng là filler gap, phần part 4 cũng là filler gap. Vậy thì cái phần part 1, phần 4 là khác nhau chỗ nào? Phần 1 đúng không, như mình nói đó sẽ là những cái chủ đề rất là bình thường của các bạn, rất là chủ đề hàng ngày thôi. Nhưng phần part 4 đó là cái phần mà các bạn thấy ở bên advanced mọi người đang luyện tập với nhau, đó chính là vì lý do nó là advanced level. Cái chủ đề của nó học thuật hơn, cái từ của nó sẽ formal hơn, và bắt đầu mọi người sẽ phải để ý nhiều hơn, đó là những cái keyword ở trong bài. Tại vì phần part 1 mọi người thấy nó đâu có keyword gì đâu, nó chỉ cần nói là bạn làm ở đâu, số tiền bao nhiêu, đơn giản những cái rất là bình thường thôi, không cần phải để ý trong cái keyword, không cần phải highlight xem những cái từ chính của trong bài là cái gì. Nhưng phần part 4 này bắt đầu mình sẽ phải để ý những từ như thế. Và đặc biệt nữa là part 4 nó bắt đầu nó cũng sẽ lừa mọi người bằng cách nó không dùng những cái từ keyword ở trong câu đấy, mà bắt đầu nó sẽ dùng những cái từ đồng nghĩa và những cái paraphrase. Đó là lý do tại sao phần part 4 này nó sẽ khó hơn phần part 1. Và phần part 4 này mọi người cũng sẽ phải để ý xem cái từ mình cần điền nó là dạng danh từ, tính từ, động từ, hay cái dạng là danh từ số ít hay số nhiều. Nó khó hơn rất là nhiều. Thì cái này mình sẽ giải quyết sau. Rồi đến cái phần tiếp theo nữa đi ạ. Phần tiếp theo nữa đó là mọi người thấy là đó là multiple choice, và mọi người sẽ nói rằng thường mọi người sẽ bị lỡ nhất là cái phần part 3 và part 4. Tại sao mọi người bị lỡ? Tại vì thật sự nó khó rất là nhiều, đúng không? Phần part 1, part 2 thì có thể là những cái chủ đề quen với bản thân mình rồi, còn part 3 và 4 là nhiệm vụ của IELTS, nó đánh lừa mọi người. Ví dụ như là đây cái này là multiple choice, mình sẽ lựa chọn. Thì cái này nó sẽ tất cả những cái từ này trong tất cả những cái từ trong đề bài, hầu hết tất cả các từ trong đề bài nó sẽ liệt kê trong phần nói. Nhưng mà bắt đầu mình sẽ phải để ý xem, ví dụ như là phần how does Tom think museum should be fun, đúng không? Tom thì cái ở đây mình phải để ý, đây là ý kiến của anh Tom chứ không phải ý kiến của người khác. Nhưng mà chắc chắn trong bài nó sẽ có ý kiến của rất nhiều người, và tất cả những cái mà trong đề bài đây nó chắc chắn sẽ liệt kê trong cái phần nói của người ta. Thì bắt đầu mình sẽ phải để ý đó là cái người nói là ai, cái câu hỏi là của ai. Rồi hoặc là ở đây thì khi các bạn thấy từ câu 22 đến câu 25 ấy, thì chắc chắn những cái từ như này trong bài từ câu A đến câu H nó sẽ không bao giờ nó dùng những cái từ như thế, nó sẽ dùng những từ khác đi. Ví dụ như là huge, đúng không? Thì nó sẽ có thể nó dùng từ large này, hoặc là có nhiều không gian này, more rooms này, đúng không? Hoặc là uncommon, nó có thể nó dùng từ rare. Đó, nó không dùng những cái từ như này nữa. Đó là lý do tại sao nó khó. Rồi tiếp theo cái phần khó tiếp nữa của phần part 3, sang phần tiếp theo đấy, thì nó sẽ có một cái dạng đó là multiple choice như thế này. Thì bạn thấy là khi mà nếu bạn đã học một số phần ở trong phần advanced rồi ấy, thì mọi người thấy rằng cũng để ý phần này rất là kỹ cho mọi người. Đó, thì mọi người thấy không, nó sẽ mình sẽ bắt đầu phải dùng hầu hết tất cả những kỹ năng mà mình đã có từ những phần trước. Đó là bắt đầu phải highlight những keywords này trong đề bài này, bắt đầu nó phân tích xem là cái dạng ABC khác nhau ở chỗ nào. Mình sẽ phải để ý cái thời, cái thì của câu của người nói, và tất cả những cái này chắc chắn xong trong đề bài, những câu ABC trong đề bài như thế này thì trong phần nói người ta cũng sẽ nói. Thì cái này nhiệm vụ của phần part 3 và part 4 thì nhiệm vụ của mọi người nó sẽ nhiều hơn, đó là mọi người phải học nhiều hơn. Nhiệm vụ của Linh sẽ chỉ cho mọi người là nó sẽ bẫy mình ở chỗ như thế nào, còn đúng không? Cùng vượt qua bẫy như thế nào thì đấy là nhiệm vụ của mọi người. Mọi người phải cố gắng học cái từng từ vựng khá là vững, và cũng như là để ý xem cái thời thì của cái bài như thế nào. Và cũng mọi người thấy là Linh cũng khuyến khích mọi người là cái phần part 3, part 4 thì mọi người nên đọc cái phần transcript của nó, thì mình sẽ cải thiện được rất nhiều. Tại vì cái phần 3, phần 4 rất là hay, thì mình có thể dùng những cái câu, những cái từ trong bài mình dùng trong cái phần viết của mình, phần nói của mình. Rồi đấy là cái overall của IELTS thôi. Nó cũng chỉ có những 40 câu, đúng không? 4 phần 40 câu, những dạng đề như thế. Thì bây giờ mình sẽ nói, đúng không? Cái phần part 1 là cái phần dễ nhất. Vậy thì phần dễ nhất mình sẽ xử lý đầu tiên. Cho em sang cái phần PowerPoint thứ hai đi. Thì trong phần part 1, đúng không? Chủ yếu là đánh vần này, số điện thoại này, tên người. Thế thôi, cũng không có gì là quá khó khăn cả. Mọi người cứ luyện tập dần dần thì mọi người sẽ quen. Nghe nhiều rồi nó cũng là ok. Part 1 của listening
thì bắt đầu mình sẽ nghe nhé. Đầu tiên là số điện thoại. Thì số điện thoại này á, thông thường nó sẽ có 9 đến 10 số này. Rồi double là 2 số này, ví dụ như double zero này, double thường zero có thể nó sẽ nói là O á, thay cho vấn đề nói zero. Ví dụ double O là 2 số 0 đúng không? Triple zero, triple O là 3 số 0. Số gọi khẩn cấp của bên Úc đúng không ạ? Thì ví dụ như nó sẽ nói theo cụm số, nó có 9 hoặc 10 số thì nó sẽ nói theo cụm số, và khi mà chưa hết số nó bắt đầu người ta sẽ lên giọng, và hết số rồi người ta sẽ xuống giọng. Đấy là đặc điểm của cái số điện thoại thôi. Thì ở số điện thoại này mình có một đường link nghe nhé, thì mình sẽ nghe cùng với nhau từ 1 phút 10 đến 2 phút 10. Để cho các bạn nào mà chưa biết ấy, thì ví dụ như là các bạn thấy có một cái đường link ở đây này, sau đó mình sẽ đóng ngoặc ngoặc là từ 1 phút 10 đến 2 phút 10, thì cái này là cái phần file mình sẽ nghe, và đặc biệt là mình sẽ nghe ở trên lớp. Còn ví dụ như là nếu các bạn muốn nghe mà ở nhà thêm thì mọi người nghe hết toàn bộ cái phần file của nó thôi. Bây giờ mình sẽ nghe từ 1 phút 10 đến 2 phút 10 nhé, sau đó thì mình sẽ thử xem là nó như thế nào. But one thing I'm telling other managers right now is to try Monday.com. Monday.com is a platform. Hello everyone, this is Andrew at Crown Academy of English. This video is question 1. Đây, anh này thì anh ấy sẽ trả lời luôn này sau mỗi câu hỏi của anh ấy, nên là mọi người cứ nghe, mọi người cứ xem luôn ở trên đường link trên YouTube để check lại cái đáp án của mọi người. Rồi nghe đi. 01632 960 335. The answer is 01632 960 335. Question 2. 0121 496 0356. The answer is 0121 496 0356. Question 3. 0117 496 0723. So the answer is 0117 496 0723. Question 4. 029 2018 0688. Rồi mọi người sẽ về nhà nghe thêm nhé, phần này tự nghe nhé, cũng không có khó đâu. Rồi mọi người có hỏi gì thêm ở cái phần đọc số điện thoại không ạ? Có câu hỏi gì thì giơ tay nhé. Vậy mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo đi. Phần đọc số thì mình thấy cũng dễ mà. Rồi phần đọc số nữa thì chủ yếu là cái phần số nhà ấy, thì bình thường hoặc là số tuổi ấy, số nhà thì đúng hơn. Nó sẽ bị nó sẽ lừa mọi người số 13, 30, 14, 40, những số 13 và 40. Thì cái đấy là mọi người sẽ tùy từng bài nhé. Với mình sẽ khi mà mình nghe bài của nó rồi bắt đầu mình sẽ sửa, hoặc là mình sẽ chữa, hoặc là mình sẽ nghe xem nó khác nhau như thế nào. Rồi hết số điện thoại xong mình sẽ chuyển sang như là sang slide tiếp theo đấy, sẽ sang tên người và tên phố. Tên người, tên phố và postcode, cái mã vùng ạ. Thì ở bên đây mọi người sẽ thấy tên người này cũng tương tự như cái phần số điện thoại đúng không? Khi mà chưa hết câu, chưa hết cái phần tên ấy, thì nó bắt đầu người ta sẽ lên giọng, và hết rồi nó sẽ xuống giọng. Và nên mình chỉ khuyến khích mọi người nên nhớ những cái tên người, tên đường phố nổi tiếng như Elizabeth hay Swanton này, hoặc là những cái tên người như kiểu James đó, People hay đó, thì mọi người nên nhớ cách đánh vần của người ta. Rồi ví dụ như là đây có thêm tên đường phố nữa thì có street, road, avenue, boulevard, west, east, south, north, central, central đều ok.
The postcode của nó sẽ là mixed number và letter. Thì như mình đã nhắc mọi người, nó sẽ thường thường đánh lừa mọi người những cái âm đuôi như kiểu A này, H và H. Khi mình đọc lướt qua một cái thì nhiều khi mình sẽ bị khi đọc nhanh quá như thế nó hay bị lẫn với nhau ấy, thì là mình có thể mình sẽ bị lừa chỗ đấy thôi, vẫn không bị quá khó. Ở đây có 3 đường link ấy, thì chị cho mọi người nghe 3 đường link của em đấy ạ. Đường đầu tiên là từ 0.45 đến 1.35. Cái này là dành cho tên như tên người. Cái 3 đường link ấy cứ nghe từ từ thôi. Leadership is shifting. As business and finance rapidly transform, so does leadership to drive. Hello everyone, this is Alex, and I want this as numbers, not words. And I will give you the correct answer after each question. Cái này là chị ấy, tại em không biết tại sao nữa, nhưng mà chị copy cái đường link ấy, sau bắt đầu là paste lại ấy. Còn ví dụ như mà ấn như thế nó sẽ bị nhảy sang cái telephone number lại ấy. Em không biết tại sao nữa. Cô đợi mình xíu nhé. Hello everyone, this is Andrew at Crown Academy of English. This is question 1. Rồi em mở luôn nha cô. Mình chỉ nghe khoảng mấy tên đầu, khoảng 5 tên đầu thôi. Sau đó mọi người sẽ về nhà mọi người lại luyện tập hộ mình nhé. Mr. Brown, B-R-O-W-N. Question 2. Mrs. Moore, M-O-O-R-E. Question 3. Mr. Taylor, T-A-Y-L-O-R. Question 4. Miss Anderson, A-N-D-E-R-S-O-N. Question 5. Mr. Thomas, T-H-O-M-A-S. Question 6. Mr. Miller, M-I-L-L-E-R. Question 7. Jane Lewis, L-E-W-I-S. Dạ, Question rồi. 8. Cái này sau đó right. mọi người sẽ về nhà mọi người luyện tập thêm nhé. Tại vì mình chỉ có 1 tiếng trên lớp thôi mà. Rồi cái phần này thì mọi người có hỏi gì không ạ? Mọi người thấy không? Double O này, 2 chữ O đúng không? Double L này. Nó cũng sẽ nói như thế. Với cả nó sẽ cũng có phần S, ví dụ Thomas này, cũng có S ở cuối này. Những tên như này nó khá là phổ biến rồi, thì mọi người nhớ được thì càng tốt. Rồi có hỏi gì phần tên này không ạ?
Với một bạn giơ tay không ạ? Phúc Thịnh. Rồi. Rồi Phúc Thịnh nói đi. Dạ cô hồi nãy con hồi nãy con có ý kiến thì tôi cô là cái câu hỏi của cô là vì sao mình không có làm thêm với cô? Có nghĩa là tại sao mình không nghe toàn bộ trên lớp này? Vì sao mình không nghe toàn cái luôn cô? Rồi mình mới nghe đến số 7 vậy. Tại vì cái này ấy, thật sự là mọi người cố gắng là mọi người luyện tập ở nhà nhá. Còn ví dụ như Dạ. mình nghe toàn bộ trên lớp nó chỉ có 1 tiếng á, thì nếu mà mình nghe như thế nó rất là tốn thời gian nhé. Lát nữa cô gửi cái YouTube đó lên cho con được không cô? Toàn bộ những cái file PowerPoint như thế này thì sẽ được gửi trên link của group nha. Dạ cô, lát nữa cô gửi cho con. Dạ ok, toàn bộ gửi cho tất cả các bạn trong nhóm luôn. Cô cho em hỏi với những cái phần tên như thế này nè, có chắc chắn là trong bài người ta sẽ đọc phiên âm sau đó không ạ? Hay là người ta chỉ đọc, có trường hợp nào mà chỉ đọc tên rồi sau đó không có hề phiên âm cho mình biết không? Thường khi mà em thi ấy, thì em thấy là hầu hết mọi người cũng sẽ có đánh vần ấy. Em thấy đánh vần ấy. Còn ví dụ đúng không ạ, có đánh vần ấy. Em thi cũng khá là nhiều rồi thì em thấy là sẽ đánh vần, nhưng mà em cũng khuyến khích mọi người là sẽ cố gắng là nhớ những cái tên phổ biến ấy. Dạ, cảm ơn cô ạ. WRIGHT. Rồi mình sẽ nghe cái đường link tiếp theo đấy. Cái phần thứ hai ấy, ở đấy có cái đấy có 3 đường ấy, thì là mình sẽ lần nghe những cái đường. Cái thứ hai từ 1 phút đến 2 phút 15. Hello everyone, this is Andrew at Crown Academy of English. Correct answer on the screen, and I will play it again. Đúng rồi, cái này em không biết tại sao. Em không biết tại sao bây giờ phải copy cái đường link ấy, sau rồi là hình như là tại vì em cái đường link nó hơi chuyển dài như thế, để sang cả phút nữa nó cứ nhảy lại cho nó phê. Ok, để mình Copy. Hello and welcome to Should Know the Spelling Anyway. So if you have your pen and paper ready, let's begin. Number 1, Elizabeth Street is a very main and busy road in Melbourne. Elizabeth Street. ELIZABETH Street. Number 2, Station Road is a very common street name in most towns and cities in Australia. Station Road. STATION Road. Number 3, Swanston Street. Swanston. SWANSTON Street. Number 4, Madison Avenue. Madison. MADISON. Five, Russell Street. Russell. RUSSELL Street. Number 6, Flinders Lane. Flinders. FLINDERS Lane. Number 7, Linden Street. LINDEN. Number 8, Cemetery Road. CEMETERY Road. Okay, so those are the 8 street names that I have spelt for you. If you need to, you can go back and listen again. And also be aware that some of those names can be spelled in different ways.
but you need to write down the Được rồi way đấy ạ. that I spell. Cái phần này thì anh ấy nói khá là nhanh đúng không? Nếu trong IELTS á, mình thấy rằng cái tốc độ nói của anh này là đúng cái tốc độ nói của đánh vần trong IELTS, nó sẽ là như thế này ạ. Đó là lý do mà mình nghĩ là mọi người nên những từ một căn bản á, những cái từ quen thuộc ấy, thì mình khuyến khích mọi người nên nhớ. Đúng, ví dụ Elizabeth, anh em nói anh Gabriel ấy, rất là nhanh, tốc độ khá là nhanh, thì cố gắng nhé. Tất cả chú ý luôn này, có cả phần S và phần S á. Cái phần ví dụ Swantons này, Flinders nó có S á, thì mọi người nên để ý nữa. Rồi mọi người có hỏi cái gì phần đánh vần này không ạ? Rồi nếu không hỏi thì bắt đầu mình sẽ nghe cái phần tiếp theo nhé. Có postcode. Cái đường thứ ba là postcode. Cái này thì em nghĩ là chị mở luôn cái phải được ạ. Em nghĩ thế, tại vì nó không bị các cái phần số từ 0,49. Thì sẽ cắt. Thấy không? Cái phần số ấy, nó không bị xanh cái phần ở bên trên đó. Hello and welcome to this video where you can practice your listening skills ready for your IELTS examination. 1. The postcode is EC2Y5HN. My postcode is M13-9PL. Our postcode is TR19-7AA. Her postcode is LS1-3AA. His postcode is Y01-7HH. So take a moment just to compare what you've written with what you see here, noticing any mistakes. Mọi người có thấy không ạ? Cái ví dụ như là nó gọi là M13 này, M13 này, TR19 này, 7AA này, 3AA, 7HH. Đấy, cái này nó hơi nhiễu cho mọi người đúng không? A này, H này. Rồi, mọi người có hỏi gì cái phần này không ạ? Cô ơi cho em hỏi là Bạn nói đi bạn. Alo, bạn nào? Alo. Bạn nào hỏi về ạ? Thể giơ tay lên mà tụi mình bật. xin lỗi em muốn hỏi cái này mà chỗ em ồn quá. Cô ơi cho em hỏi là làm sao em thấy rất là khó phân biệt ở chỗ mà H, A với lại chữ A với số 8 với lại chữ H đó cô. Ba cái đó em nghe không rõ, em hay bị nhầm á. Cô có thể chỉ cho em cách nào để phân biệt cho nó rõ, nghe rõ cái phần ba cái chữ này không cô? Đó là nó khác nhau âm đuôi ạ. A này, đúng không mọi người thấy ạ? A, H và 8. Mọi người thấy âm đuôi khác nhau không ạ? Đó là cái lý do, ví dụ như khi mà mọi người đánh kể cả bảng chữ cái không của mọi người ạ, có ví dụ A, B, C, D, E, F, đúng không? F bắt đầu cái khi mà mọi người học như ở lớp bên chị Đức có cái lớp là về pronunciation ạ. Tại vì cái người Việt của mình và người bên người Tây ấy, nó khác nhau một cái, đó là người tiếng Việt của mình nó không có âm đuôi. Đó bởi vì khi mình có một thói quen như thế nữa, đó là khi mình nói ấy, mình sẽ bỏ qua âm đuôi ở trong tiếng Anh. Thì A không có âm đuôi, 8 cái âm đuôi của nó là âm T, và H đúng không? H của nó là âm tròi ấy. Thì đó là cái khác nhau giữa A, 8 và H. Dạ, Còn một cái nữa, còn một cái nữa là hồi đấy cũng không nhớ ai nói cho mình, nhưng mà ví dụ như là cái 13 và 30 đúng không? Thì người ta bảo là teen á, những âm ví dụ 13, 14 á, đó, thì nó là teen đúng không? Thì khi mọi người nói, mọi người đùa với nhau là khi mà còn trẻ ấy, thì phần âm teen của nó sẽ đi lên, đó là 13. Nhưng mà khi mà 30, 40, 50 rồi thì người ta già rồi ạ, thì cái âm trọng âm của nó sẽ phải âm đầu, không phải âm cuối nữa, đó là 30, 40, 50. Còn ví dụ âm teen của nó, teen thì trọng âm vẫn còn trẻ đúng không? Thì trọng âm của nó sẽ là âm teen, 13, 14, 15.
Đó là cái khác nhau giữa 13 và 30 đó. Còn đó mọi người, khi mọi người cố gắng đó, thì đó là lý do mà mọi người khi mà mọi người ví dụ mọi người nghe những cái postcode như thế này nhá, hoặc đi đánh vần nhá, thì mọi người nghe và mọi người cố gắng repeat lại như người ta đã, những cái mình nghe. Khi đó mình đã luyện tập luôn cả pronunciation của mình, đó là cái âm đuôi của người Việt của mình đấy, trong tiếng Anh. Giờ mọi người còn hỏi gì nữa không ạ? Nếu không thì mình bắt đầu mình sang phần tiếp theo đi. Phần tiếp cái này tiếp tục nhé, mọi người về nhà mọi người sẽ luyện tập thêm. Rồi phần tiếp theo thì như là email. Đúng rồi, email. Thì mọi người sẽ thấy này, nó có những cái như sau đây ạ. Uppercase hoặc capital letter là những cái chữ viết hoa. Lowercase là viết thường thôi. Hyphen này, underscore, hyphen là cái gạch ngang á, underscore là cái gạch bên dưới này. Rồi tương tự cũng focus on spelling the letters. Tại vì cái địa chỉ email của mình mà nó cũng sẽ có rất nhiều những cái chữ cái, cũng cả số nữa. Rồi add này là a còng không? Add này, dot com dash, rồi forward slash và back slash. Thì cái này chủ yếu mình thấy nhiều là chỉ có add này, dot com thôi. Và những cái còn lại thì mình cũng không thấy nhiều. Và chủ yếu mình nhắc lại nhớ là spelling on letters. Rồi mình luyện tập đi ạ, từ 2 phút 20. Theo như mình nhớ không nhầm là cái phần này người ta nói cũng khá là nhanh ấy, mọi người để ý một chút nhé. Đừng để rối loạn tiêu hóa do rối loạn hệ vi khuẩn đường ruột cản trở việc học. Để có enterogenina giúp điều trị và phòng ngừa rối loạn hệ vi khuẩn. Hello and welcome to today's lesson from the IELTScoach.com. Today we are always going to be the same. So let's begin. Number 1. My brother's email address is m.smith@gmail.com. Number 2. I have to reply to this email from my teacher. The address is WILLM78@hotmail.com. Three, I need to ask a question to this company about buying a product, and the address is SALES, sales, at company, COMPANY.VN. Oh, it must be a Vietnamese email address. Number 4, I'm applying for a job. In the email I need to write to is HRDEPT@starcorp.com, starcorp.com. Number 5. Okay, one of my students needs some more homework, so the email address is Liz Jones, LIZJONES @yahoo.com. Number 6. My uncle wants me to send him an email, and his address is John, JOHN -1964 @AOL.com. Number 7, I need to invite my neighbors to a party. Their email address is mike/sally@gmail.com.au. So that's an Australian email address. Okay, and finally, number 8, my Russian student asked me to send his homework, and his email is ALLEN160584
at mail.ru. Mail.ru. Rồi ạ. Okay, so there are 8 email addresses. Cái này thì thường thường trong đề khi mà IELTS mình thấy rằng là từ phần at gmail.com là từ phần a còng ấy trở đi ấy, thì thường thường người ta sẽ điền luôn trong đề của mình rồi. Mình chỉ cần nghe cái phần đầu thôi, cái phần đầu tiên của nó thôi. Rồi mọi người thấy không, cái phần thứ tư ấy, rồi HR đúng không? Cái phần đấy mọi người thấy cái âm H của anh ấy cũng khá là mạnh luôn. HR human resource. Thì mọi người ở phần này có hỏi cái gì không ạ? Tôi cũng quay trở về cái đánh vần tên đúng không? Cũng đánh vần những chữ cái thôi. Rồi tiếp theo mình sẽ luyện tập phần part 1 này chứ. Phần này phần slide tiếp theo ạ. Sẽ phần luyện tập của part 1. Rồi cái này other things này thì về nhà nghe nhé. Nó cũng chủ yếu là thứ ngày tháng này, năm đúng không? Thứ ngày tháng năm thì mọi người thấy mình liệt kê những cái thứ này. Và đặc biệt nhá, cái này có một cái nữa này. Ví dụ như Monday mà không có S là một cái Monday thôi, nhưng Monday có S, Mondays thì nó sẽ trở thành những thứ hai hàng tuần, cứ thứ hai hàng tuần, Mondays, Tuesdays. Thì cái để ý nhá, nhiều khi cũng sẽ đánh lừa mọi người là ví dụ như là một ngày thứ hai nào đấy hoặc là thứ hai hàng tuần thôi, để ý cái của mình. Rồi morning, afternoon thì nhiều khi nó sẽ ghi là AM hoặc PM trước cho mình rồi, cũng không sao cả. Những cái này thì nó cũng không có gì là mẹo cho mình đâu. Rồi số tiền này chiều dài thì thông thường nó sẽ cái đơn vị ấy, thì nó sẽ để luôn cho mình ở đấy rồi, mình chỉ cần điền số vào thôi, thì cũng chỉ khác nhau. Ví dụ thường nó lừa mình ở những cái số team và T đó, còn lại nó cũng không lừa được mình cái gì cả. Đó, và để đây có một cái phần nữa này, ví dụ như là mọi người thấy cái số, ví dụ như số nhà thì nó ok là 17 chẳng hạn, nhưng mà ví dụ thấy kỳ 17 này, sinh nhật lần thứ 17 này và tầng thứ 17 thì nó sẽ có là 17 đó. Thì cái đấy là chủ yếu cái phần mình nghĩ là phần nói nó sẽ nhiều hơn thôi, thì mọi người để ý cái phần này. Rồi mình sẽ sang phần luyện tập đi ạ. Luyện tập part 1 to get. Rồi mình sẽ nghe từ 2 phút đi. Từ phút thứ 2 ạ. Rồi mọi người nhìn qua cái đề nhé, sau đó các bạn sẽ làm rồi mình sẽ chữa cùng với nhau. Nghĩ là cho bạn mọi người nghe Để rồi em đấy. mở lại 2 phút. About it from a friend. That's no problem at all. What would you like to know? Well, what sort of work is it? Washing up? It's answering the phone Oh, right, fine. and not waiting at table. That'd be good. And how many nights a week would it be? Well, we're really only busy at the weekend. So 2 nights? 3 actually, so it would work out at 12 hours a week. That'd be fine. Cô ơi, chắc mình cho dừng một xíu cho các bạn xem qua đã nhé cô. Tại em sợ nghe liền là các bạn chưa kịp chuẩn bị á. Cô Linh ơi. Dạ em nghe đấy ạ. Dạ vâng, Chắc ok. mình dừng một xíu khoảng 1 phút đi ha. Chị có mua cho nghe lại từ đầu rồi không chị? Ok. Tại vì từ 2 phút là bắt đầu nó hỏi này luôn á. Còn nếu không thì mình để khoảng 1 phút đi. Thường thường với trong IELTS chắc cái phần part đúng rồi, phần part 1 ấy, nó sẽ có một cái example vậy đúng không? Thì đó là những mà đó, example là work at a restaurant này, cái này là example câu đầu tiên này, sau đó nó sẽ cho mọi người nghe lại từ đầu. Đấy là cái format của IELTS là như thế. Nếu mọi người thấy có cái câu đầu tiên là example đấy, work at a restaurant.
space. Now we shall begin. You should answer the questions as you listen, because you will not hear the recording a second time. Listen carefully and answer questions 1 to 4. Học từ lúc nào ấy? 8:15 rồi. Good evening, King's Restaurant. Good evening. I'm ringing about the job I understand you have vacant. Oh, yes. I'd like to find out a few more details, if I may. Yes, of course. Can I take your name? It's Peter Chin. Okay, Peter. Well, if you want to ask about the job, and then if we're both still interested, we could arrange for you to come for an interview. Great, thanks. I'm afraid I missed the advert for the job, but heard about it from a friend. That's no problem at all. What would you like to know? Well, what sort of work is it? Washing up? It's answering the phone. Oh, right, fine. And not waiting at table. That'd be good. And how many nights a week would it be? Well, we're really only busy at the weekend. So 2 nights? 3, actually. So it would work out at 12 hours a week. That'd be fine. It wouldn't interfere with my studies. Are you at the university? Yes, first-year physics student. Oh, right. And because I'm not an EU national, would I need a work permit? Yes, you would. Just get your tutor to sign it. That wouldn't be a problem if I were to get the job. Where exactly is the restaurant? Well, we have 2 branches. The one we're recruiting for is in Hillsdon Road. I don't know that. How do you spell it, please? It's HILLSDUNNE Road. Got that. Thanks. Is it near a bus stop? Yes, the nearest one would probably be just beside the library. Oh, yes, I know it. That'd be fine for me. And could I ask about the pay? We're offering £4.45 an hour. That's very good. My last job was £3.95 an hour. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10. Now listen and answer questions 5 to 10. We feel it's pretty good, and we also offer some good fringe benefits. Really? Well, we give you a free dinner, so you eat well. Right. Better than hostel food. We certainly hope so. And we also offer extra pay for working on national holidays. Oh, that's a really good perk, isn't it? Yes, we think so. And then because of the difficulties of getting public transport, if you're working after 11 o'clock, we drive you home. Oh, that's good to know. Well, we'd certainly be interested in inviting you for an interview if you're still interested. Oh, yes, certainly. Could I just also ask what qualities you're looking for? Well, for this particular job, we want a clear voice, which you obviously do have. Thanks. And you must be able to think quickly, you know. Well, I hope I... So when could you come in for an interview? We're actually quite quiet tonight. Sorry, I couldn't come tonight. Or tomorrow, I'm afraid. Thursday's okay. That'd be 22nd of October. Fine. After 5 p.m.? Yes, fine. Would 6 o'clock be okay? Perfect. And could you bring along the names of 2 referees? Yes, that's fine. No problem. Good. I look forward to seeing you. Oh, by the way, who should I ask for? Oh, yes, of course. Sorry. My name is Samira Manuja. Can you spell that, please? Manuja. Okay. I've got that. Thanks very much. Look forward to seeing you later on then. That is the end of section Nghe tiếp hả cô? Dạ, mình tiếp tục nghe. 1.
Now turn to section 2. Section 2. You will hear part of a radio programme about the opening of a new local sports shop. First, you have some time to look at questions 11 to 16. Now listen carefully and answer questions 11 to 16. Now we go to Jane, who is going to tell us about what's happening in town this weekend. Right, thanks, Andrew. And now on to what's new. And do we really need yet another sports shop in Bradcaster? Well, most of you probably know Sports World, the branch of a Danish sports goods company that opened a few years ago. It's attracted a lot of custom, and so the company has now decided to open another branch in the area. It's going to be in the shopping centre to the west of Bradcaster. So that will be good news for all of you who found the original shop in the north of the town hard to get to. I was invited to a special preview, and I can promise you, this is the ultimate in sports retailing. The whole place has been given a new minimalist look with the company's signature colours of black and red. The first 3 floors have a huge range of sports clothing as well as equipment. And on the top floor, there's a cafe and a book and DVD section. You'll find all the well-known names, as well as some less well-known ones. If they haven't got exactly what you want in stock, they promise to get it for you in 10 days, unlike the other store, where it can take up to 14 days. They cover all the major sports, including football, tennis, and swimming. But they particularly focus on running, and they claim to have the widest range of equipment in the country. As well as that, a whole section of the 3rd floor is devoted to sports bags, including the latest designs from the States. If you can't find what you want here, it doesn't exist. Mọi người các cái phần từ câu 11 câu 16 nó hơi nhanh cho mọi người ạ. Mọi người thử gửi đáp án này đi. Mình xem là mọi người nghe được cái phần part 1 mọi người được bao nhiêu câu này, và part 2 là mọi người được bao nhiêu câu nhé. Phần part 1 á, cái phần đầu tiên mọi người nghe thì ok không ạ? Phần câu trả lời của phần part 1 nhá, câu đầu tiên này, answering the phone. Câu 1 nhé là answering the phone này. Bắt đầu mình sẽ check từ câu 1 trước nha. Mình thấy từ câu 11 đến câu 16 này có một số bạn ok thôi, chứ còn các bạn vẫn bị từ câu 11 đến 16 là bị sai cũng một số. Mình cũng chưa thấy có ai đúng hết từ câu 11 đến câu 16. Rồi, các bạn Hồng Thắm phải không? Bị sai mất câu 14 này. Đúng rồi, câu 14 sai này. Anyway, bắt đầu mình sẽ trả lời từ câu đầu tiên nha. Phần part 1 này, câu đầu tiên này, answering the phone. Câu 1 phải là answering the phone, không phải là ring phone đúng không ạ? Câu 1 là trả lời điện thoại đấy ạ. Đúng rồi. Câu thứ 2 rồi, câu thứ 2 là he's done wrote. Câu thứ 2 đánh ra đến thế này ạ. H-I-W-L-S
U N E. Rồi câu thứ 3 library. Rồi câu thứ 4 là 4.45. Houston, đúng rồi, câu bạn An đúng rồi, bạn Houston Road chưa? Có thêm từ road cho đằng sau đấy. Chưa, Houston không chưa đủ đâu. Houston Road. Rồi câu 4 là 4.45 đúng rồi. Câu thứ 5 National Holidays có S nha. Đó câu phần part 1 á, mọi người sẽ để ý đúng rồi, phần part 1 á, thường thường sẽ lừa mọi người là có S hay không có S, nên mọi người phải để ý cả cái phần đấy nữa. Google hoặc single, nên từ số ít sang từ số nhiều. Câu thứ 5 là có S holidays. Câu thứ 6 11 Y là o'clock, after đúng không? After 11 PM là sẽ ngoài after 11 PM là có người đưa về nhà. Câu thứ 7 clear voice đúng rồi. Câu thứ 6 là 11 giờ nhé, không phải 12 rồi đó, 11 giờ. After 11 o'clock. Think quickly đúng rồi, câu 8 là think quickly. Câu thứ 9 là 22 outer đúng không ạ? Câu thứ 10 Manuja, M-A-N-U-G-A. Đúng rồi. Và mọi người đem cái từ em và em nó nhiều khi đọc nhanh nó cứ bị lướt qua. Đó là em nhé, không phải em đâu. Rồi, đúng không? Rút kinh nghiệm ra là thấy là phần part 1 sẽ phải để ý thêm là có S hay là không có S, nên từ số ít đến từ số nhiều. Rồi, em và em để ý một chút nữa. Ok. Rồi câu thứ 11 phải là branch. Cái nhánh mới ấy. Nhánh ấy. Chi nhánh ấy. Branch. Đúng từ branch của một cái cây, cái nhánh mới của cây ấy. Thì là trong kinh tế nó với từ branch đúng rồi. Bạn Harry An đúng rồi đó. Branch đúng rồi. Câu thứ 12 là west. Đúng rồi, W thì viết hoa nha, west. Câu 13 là closing đúng không ạ? Đấy, mọi người cũng thấy khá là nhiều đúng không? Rồi câu 14. Câu 14 là 10. Đúng rồi, câu 14 là 10. Câu 15 là running. Rồi câu 16 sport, that's. Câu 16 thì nó sẽ không, nó sẽ nói là gì? Ở đây câu đề bài của nó là câu 16 là special section đúng không? Nó có một khu đặc biệt dành cho cái gì đó, thì ở cái bài ấy người ta không dùng từ special section mà người ta nói là hình như toàn bộ của tầng 3 thì nó dành cho cái đó. Rồi ví dụ như từ tầng 1 đến tầng 3 đúng không, thì người ta sẽ nói là cái 3 cái tầng đầu tiên ấy. Người ta không nói từ tầng 1 đến tầng 3 thì hơi đảo một chút đúng không? Nhưng mà cái phần này thì cái phần từ mới của nó, phần từ vựng của nó không có gì là phức tạp cả, nên cũng khá là dễ. Như vậy cũng tính là paraphrase đúng không ạ? Thật ra là cái phần này nó cũng phải paraphrase, nó cũng ok, cũng tính là paraphrase được, nhưng mà thấy nó cũng không có gì là paraphrase kiểu hay ho để cho mình học, thì ok, cũng được chấp nhận là một dạng paraphrase. And, all, and là và, all là hoặc. Sport, bets thì mình thấy hợp lý hơn, thứ thể thao. Cô ơi, cái chỗ này nó là chỉ một từ á và một number á. Ok, đúng không? Thế thì nó phải là bets. Ok. Sorry, mình cũng không để. Đúng rồi, đáp án của nếu mà đó là one word đâu thì nó phải là bets. Đúng. Dạ. Bạn anh Bích Nguyễn hỏi gì? Dạ cô ấy. Cô nghe là em nói không hề? Ok, nói đi bạn. Dạ, từ câu số 1 đến câu số 10 thì thường là mình điền bao nhiêu từ cô hả?
Ở đây thì nó sẽ có đề bài luôn đó, write. Ví dụ như thì mình không, các bạn thấy write one word and or number thì nói chung đề bài nó sẽ cho mình luôn mà. Thì ở đây phần này nó không nói thì thường thường mình thấy những từ tuyển khoảng tối đa từ 1 đến 3 từ đấy, tối đa là 3 từ. Dạ, em cảm ơn cô nhé. Rồi, mọi người còn hỏi gì phần part 1 đúng không ạ? Mình sẽ cứ tiếp tục nhá. Mình sẽ gửi cho bạn một cái file PowerPoint nữa. Đó, mình gửi cho chị Gấm mình đã là cái phần luyện tập về part 1. Thì cái này mọi người sẽ luyện tập ở nhà nhé. Người luyện tập phần part 1 ở nhà. Sau đó thì buổi ngày hôm sau mình sẽ đây được tùy mọi người có thích làm luyện tập trung với nhau hay là mọi người thích luyện tập phần part 1 ở nhà. Rồi, ok. Để mình đọc lại bạn Hoài nhé. Với bạn mình không có kính mình không nhìn rõ đâu. Có mỗi khi chữa bài cô cho nghe lại cái đoạn có thông tin đó được không? Thì để giải toán nếu chưa, ok. Ok. Cái phần từ câu 11 đến 16 nó khá là nhanh đúng không? Rồi ạ. Bây giờ mình sẽ hỏi đến các bạn luôn này, từ có nghĩa cái phần mình có một cái file mà dành riêng cho practice part 1 đó, có một cái file riêng của nó. Thì bây giờ mọi người muốn luyện tập chung cái phần part 1 với nhau hay là mọi người muốn luyện tập phần đấy ở nhà mỗi người thôi ạ? Ở đây có một cái nữa là ok luyện tập ở nhà. Rồi một bạn nữa luyện tập chung, vậy là 50-50 nhá, ở nhà, ok. Tại vì cái phần này phần sau nhé, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái chuẩn bị đó là cái về bản đồ. Mọi người sẽ tìm tất cả những cái từ liên quan đến vấn đề bản đồ, là những cái tòa nhà quen thuộc đối với các bạn, ví dụ như là library này, shop, shop từ đó, tất cả những cái liên quan đến tất cả những cái liên quan đến nhà này và chỉ đường này, cầu này, đó, tất cả những cái gì mà mọi người biết liên quan đến những từ như thế thì mọi người sẽ chuẩn bị cho mình nhé. Ok, vậy thì luyện tập ở nhà này, sau đó thì lên lớp chữa. Rồi, ok. Mình sẽ gửi cho bạn các bạn mình sẽ gửi cho chị Gấm trước nha, là cái phần có một cái file dành cho bài các bạn luyện tập á. Mọi người sẽ luyện tập ở nhà này, xong lên lớp chữa này. Và chủ đề tuần sau mọi người làm cho mình cái phần liên quan đến chỉ đường nhá, chỉ đường và những tất cả những cái tòa nhà mà các bạn biết. Rồi tiếp theo còn phần này cũng có phần chú ý nữa mà mình quên mình chưa nhắc mọi người nha, cái phần payments á, phần trả tiền á, thì nó có một số dạng chính như sau là debit card là cái thẻ ví dụ mình có bao nhiêu mình dùng bấy nhiêu này, cash là tiền mặt này, rồi credit card là thẻ tín dụng này, cũng có visa là Mastercard và một cái nữa là American Express. Đó là 3 dạng chính của credit card. Mọi người để ý là cái này nhé, nhiều khi nó có hỏi về cái dạng bạn trả tiền bằng cái gì ấy, thì có những cái từ như thế này. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang các bạn accounts này. Accounts chủ đề của các bạn là về nó chỉ là liên tiếp của cái bài hôm trước thôi. Hôm trước là mình về pollution, về city đâu. Thì hôm nay mình sẽ liên quan đến chủ đề thiên nhiên một chút. Sang cái PowerPoint của nature đấy. Của tự nhiên. Lesson 17. Đúng rồi, phần lớp 1 thì xong rồi nhá, các bạn về nhà các bạn luyện tập này. Sau đó luyện tập có là nếu mọi người muốn nghe lại thì ok, nghe lại những cái bài hôm nay mình có đọc nó thì sẽ gửi một cái đường link cho cái phần luyện tập. Thì như
cái phần luyện tập đấy nó có 5 bài đấy, nhưng mà mình chỉ nghe là bài 1, bài 4 và 5 thôi. Cái đấy mình sẽ confirm lại sau nha. Ok, bây giờ chuyển sang cho các bạn pause một chút nha. Các bạn có thắc mắc gì các bạn cứ nhắn trên group đi, trên group Zalo. Rồi, chuyển sang cái phần cho các bạn bên advanced đi ạ. Hằng ơi, mở cái 2.1, quên, mở cái đầu tiên á, chứ không phải cái này đâu Hằng. Cô đợi em xíu nhé, để em nói lại Hằng. Tại vì cái máy của em hình như nghe hơi nhỏ, các bạn nói là hơi nhỏ á, nên đang chuyển sang máy khác các cô. Cô đợi em xíu nhé. Ủa file nào á chị Gấm ơi? File natural, tự nhiên á, thiên nhiên á Hằng. Chị có gửi lại cho em á. Dạ, em thấy rồi, chờ em chút xíu ạ. Các bạn đợi một xíu nhé. Mình đã xong K1 rồi đó. Còn bây giờ các bạn ở lại học K2. K2 là dành cho những bạn đã học từ trước rồi á. Các bạn yên tâm nha, tài liệu là tất cả tụi mình đều, cô gửi là tụi mình sẽ gửi lên cái link tài liệu, các bạn có thể lên đó lấy nha. Ví dụ các bạn nhìn lại cái ngày học hôm nay, nhìn ở bên buổi học á, ngày học á, các bạn lấy đúng cái tài liệu hôm nào mà các bạn muốn học nha. Rồi, mình có một cái thảo luận nữa trong khi đợi các chị tìm cái file học quay thì mình có một cái vấn thảo luận nữa này. Về cái vấn đề các bạn học bên advanced thì mình thấy là cái phần từ vựng á, mình thấy khá là ổn rồi. Thì bây giờ mình có một cái dự định như thế này, đó là sẽ có 2 option cho các bạn. Một cái phần là theo kiểu mình cứ luyện tập như thế này thôi. Cái chủ đề của mình thì mình sẽ mở rộng ra là chủ đề nhiều hơn này. Hoặc sau đó thì mình cố gắng lồng ghép một số đề về bên IELTS vào, hoặc là một cái dạng thứ hai có option thứ hai cho các bạn là từ buổi hôm sau mình sẽ làm mình có 1 tiếng đúng không, mình sẽ có khoảng 30 phút mình làm một cái đề IELTS trọn vẹn của mình bên listening này. Sau đó thì khoảng mình sẽ chữa bài khoảng 50 phút gì đó. Sau đó thì còn những phút còn lại mình sẽ nghe những cái bài như kiểu bên BBC. Thì đấy có 2 cái option cho các bạn. Nếu như học buổi đầu, có cái buổi đầu tiên thì tùy thuộc vào cái, tại vì thực sự mình cũng không biết là các bạn là bên IELTS là các bạn thi được khoảng mấy chấm bên IELTS ạ. Bạn Hà Gia Vĩ này, các bạn buổi đầu ấy thì các bạn bên IELTS là các bạn thi được mấy chấm thôi. Tại vì cái phần foundation có 2 lớp đúng không? Một cái lớp foundation thì là dành riêng cho các bạn các bạn bắt đầu học từ đầu. Còn bây giờ các bạn ở bên này thì các bạn đã lên một cái cao hơn rồi. Đó là các bạn thấy là bên từ của các bạn cũng khá là ổn rồi đấy. Đúng rồi, tại vì máy vi tính của mình nó đang bị virus ấy, nó đang bị rất là nặng nề luôn, nó nhiều khi nó bị load, nó không load được nữa. Thì mọi người chịu khó nhé. Tại vì nếu các bạn, kể cả các bạn học buổi thứ mấy đi chăng nữa, nhưng mà cái vấn đề chính là mình muốn biết là cái phần IELTS của các bạn là các bạn có bao nhiêu listening rồi thì mình bắt đầu mình có thể là tiếp tục với các bạn là các bạn học từ đâu được. Còn hiện tại bây giờ những cái bạn mà bên học theo mình một thời gian đấy thì các bạn cũng ok, từ vựng các bạn khá là ổn thôi, các bạn cũng theo kịp được cái cách dạy của mình đấy ạ. Nếu các bạn ở bên 4.0 nhé, nếu mà các bạn chỉ IELTS listening 4.0 thì mình khuyến khích các bạn học bên foundation lớp lớp đầu tiên từ 7 giờ đến 8 giờ được không ạ? Thì nếu 4.0 IELTS 4.0, còn 6.5 ok, bên advanced này được ạ. Và 4.0 thì mình cũng đã nói rồi ạ, nếu các bạn mà bên cần gấp IELTS nhé thì hãy học 2 khóa. Còn những các bạn ví dụ như đang 4.0 thì là sang học bên foundation không, đừng có học bên advanced.
Tại vì bên advanced này là các bạn học khá là nhanh mà các bạn nghe tầm khoảng không kịp á, thì các bạn nhất là các bạn rất mình cảm thấy bị lãng phí thời gian này. Cái thứ hai nữa là đằng nào thì các bạn nếu theo mình tiếp á, từ các bạn foundation lên á, bên advanced thì các bạn ở PowerPoint những cái đường link này các bạn cũng sẽ nghe lại thôi. Thế nên là tại sao mình phải nhanh như thế là gì? TOEIC 650 thì khả năng IELTS, cái này thì TOEIC lại là một vấn đề khác. TOEIC thì theo như mình nhớ ngày trước mình luyện TOEIC á, trong listening ấy, thì mình nghe thấy cái dạng nó hơi tricky một chút, hơi bị kiểu nó thì có nghĩa là mình sẽ nghe theo cái dạng là mình sẽ loại trừ câu sai, đúng không? Sau bắt đầu là mình chọn câu đúng. Hồi đấy mình nhớ là mình thi TOEIC thì mình làm như thế, mình thi khá là lâu rồi và mình không biết là bây giờ format của TOEIC thay đổi như nào, mình không nhớ nữa. Nhưng mà các bạn cứ thi, các bạn nếu như mà các bạn chưa biết điểm IELTS listening của mình bao nhiêu thì các bạn cứ lên YouTube này, đúng không? Các bạn cứ lên YouTube rồi các bạn làm thử một cái đề IELTS là các bạn biết được khoảng bao nhiêu. Rồi anyway, mình cứ chuyển sang phần chủ đề ngày hôm nay nhá, nature, về tự nhiên. Về tự nhiên thì đây có một cái bài đầu tiên nói về một cái cuộc hạn hán, đúng không? Nghe từ đây có một đường link đẹp thì các bạn cho tụi em từ 8 phút 39 ấy, để cho mình làm ấy. Rồi ở đây này, điểm bao nhiêu từ you will hear on bound news item. Okay. Rồi từ 8 phút 39 ấy. Summary 3. You will hear a short news item. Fill in the gaps in the summary below with the correct word or phrase according to what you hear. The first one has been done for you as an example. First, you have some time to look at the questions. Now, listen to the news item and answer the questions. The police are continuing their investigations and, based on new leads, expect to make an early arrest. The drought in northern THR continues to worsen, with tens of thousands of hectares of once lush pastoral land having now been without a single drop of rain for over 11 months. Farmers from the stricken region are beginning to despair, with meteorologists predicting that the drought is unlikely to break before Christmas. Many farmers have begun shooting their worst affected cattle, and in some cases, entire flocks of sheep have been destroyed. These measures, tough and cruel though they may seem, are essential to prevent a possible outbreak of widespread disease. It is not only farm animals that are in trouble. Environmentalists are also concerned that the lack of water in rivers, lakes and streams will mean more native animals in the bush will die, unless rain comes soon. They believe the drought could have a lasting effect on the populations of such native animals as kangaroos, wallabies and koalas. Our reporter, Colin Harrison, is in Vance, talking with long-range weather forecaster Joseph Singer. Over to you, Colin. Joseph, can you give any indication as to when we might receive some rain in the affected regions of THR? Well, it's hard to say, of course, but I'm confident that the drought will break within approximately 2 months. If you look back at the data kept of previous periods of drought, over the last 100 years or so, you see a cyclic pattern of severity developing, and we're now at the short end of the last cycle. I'm fairly certain that we'll see some rain either just before or just after Christmas. Let's hope so. Thank you, Joseph. Colin Harrison from the very hot and dry town of Vance in northern THR. Meanwhile, at the CSIRO laboratories in Ottawa, encouraging developments have recently been made in the process of cloud seeding, a process by which clouds can be forced to make rain,
and research scientists are to begin conducting trials of a new technique involving lasers later this month. If successful, the state government will be asked to contribute up to $5 million to establish permanent cloud seeding stations in areas most likely to be affected by drought in the future. For many farmers, though, any breakthrough will have come too late. Every week, more farming families are being forced to sell their homes, unable to survive financially with little or no income to support them. A special assistance fund has been set up to help drought-stricken families. If you would like to send some money, you can do so by calling this number now, 001 43 8172. I'll repeat that number, 001 43 8172. Rồi, sang cái slide tiếp theo đấy. Mình nghe xong. Summary 4. Mình mở tiếp cái này ha con Linh. Ở đây có cái đường link YouTube á, thì chị bật lên hộ em đấy. Day 8. Sentence completion 1. Listen to the following lecture about lightning and write no more than 3 words to complete the following sentences. First, you have some time to read the sentences. Now here is the lecture about lightning. In earliest times, men considered lightning to be one of the great mysteries of nature. Some ancient people believed that lightning and thunder were the weapons of God. In reality, lightning is a flow of electricity formed high above the earth. A single flash of lightning 1.6 kilometers long has enough electricity to light 1 million light bulbs. The American scientist and statesman Benjamin Franklin was the first to show the connection between electricity and lightning in 1752. In the same year, he also built the first lightning rod. This device protects buildings from damage by lightning. Modern science has discovered that one stroke of lightning contains more than 15 million volts. A spark between a cloud and the earth may be as long as 13 kilometers and travels at a speed of 30 million meters per second. Scientists estimate that there are about 2,000 million flashes of lightning per year. Lightning hits the Empire State Building in New York City 30 to 48 times a year. In the United States alone, it kills an average of 1 person every day. The safest place to be in case of an electrical storm is in a closed car. Outside, one should go to low ground and not under trees. Also, one should stay out of water and away from metal fences. Inside a house, people should avoid opening doorways and windows and not touch wires or metal things. With lightning, it is better to be safe than sorry. Rồi, mọi người đã nghe đủ 2 phần chưa? Phần đầu tiên sẽ là về cuộc hạn hán, đúng không? Drought. Còn cái phần thứ hai là về lightning and electricity. Rồi, mình trả lời của bạn là trong lúc mọi người chuẩn bị lại cái đáp án nhé.
Rồi thì bắt đầu mình sẽ trả lời bạn Hà Gia Vĩ này. Theo bạn là các bạn lần đầu học nhưng IELTS chưa học bao giờ. Nếu mà IELTS chưa học bao giờ ấy, thì các bạn nên sang foundation nhé. Tại vì bên mình bên hôm thứ tư này, cái từ mình không biết là giờ Việt Nam là mấy giờ, nhưng mà hiện tại bây giờ là các bạn đang ở trên bên advanced đúng không? Thì là sẽ dành cho các bạn đã học IELTS, đã biết IELTS và đã có một cái nền căn bản gốc của IELTS rồi, đã khá ổn rồi. Còn ví dụ như các bạn chưa học IELTS bao giờ thì quay về cái như vừa rồi đó ạ, là cái giờ trước là chắc là ở bên Việt Nam mình đang là 8 giờ tối đúng không? 8 giờ Lúc tối. 7 giờ Dạ. á cô Linh ơi. Dạ, từ 7 giờ đến 8 giờ. Foundation là 7 giờ, dạ. Dạ. Thì các bạn chưa học thì các bạn quay về foundation nhé. Foundation bây giờ các bạn cũng đang học lại từ đầu á. Thì là bạn bên foundation đi. Chứ đừng học bên advanced. Rồi các bạn mình chữa vấn đề nhá. Mình chữa bài nhá. Phần chủ đề đầu tiên này của mình là một cuộc hạn hán. Thì đầu tiên đây ạ, mình sẽ đọc luôn nhá. Là 11 months này. It has been over 11 months since the rain has fallen. 11 tháng, 11 months. Câu thứ 12 là flocks of sheep, những đàn cừu á. Rồi câu 3 là koalas, cái con mà động vật của bên Úc á, koalas nhìn như con gấu nhỏ nhỏ. Koalas. Rồi. Forecaster, cái dự báo, at least one weather forecaster. Câu thứ 6, research scientist. Ở đây mọi người thấy không? Câu thứ 6 này cái động từ của nó động từ have. Vậy thì câu thứ 6 của nó sẽ là danh từ số nhiều. Research scientist có S này. Scientist. Câu thứ 3 của bạn là widespread disease. Những cái căn bệnh mà nó lan ra rộng đấy ạ. Widespread disease. Mình sẽ đọc lại nhé, mình sẽ đọc nhé, sau đó cái phần cái slide tiếp theo á, mình sẽ có một cái phần spelling của những cái từ như thế này nên mình cũng không phải lo đâu ạ. Câu thứ 7 ạ. Widespread là một từ bạn nhé. Đúng rồi, widespread đánh gần như thế nhưng mà nó sẽ là một từ thôi ạ. Nhiều khi tiếng Anh đúng không? Tiếng Anh những cái từ rất là dài nhưng mà nó lại là một từ. Những cái từ mình cứ tưởng là hai từ ấy, nó lại là một từ đấy ạ. Những cái con liên quan đến Úc á, thì mình sẽ có một cái slide tiếp theo, các bạn cứ yên tâm. Đúng rồi, con koalas mình biết như thế đấy. Rồi có một số cái con động vật cũng liên quan đến Úc là kangaroo này, wallabies này. Thì mình sẽ chỉ cho các bạn nó khác nhau chỗ nào. Rồi câu tiếp theo, câu 7. Câu thứ 7 là 5 million. Các bạn nhớ nhá, ở trong tiếng Anh á, 5 million nhá, million không có S đâu ạ. 5 million, 1,000, 100,000 cũng không có S. Rồi câu tiếp theo là homes. Who have sell their homes. Có S ạ. Câu thứ 9 này, 0014381772. Rồi chuyển sang phần lightning và thunder đấy. Lightning này, câu đầu tiên ạ. Lightning đúng không? Xét đấy. Thunder này. Lightning and thunder, one of the weapons of God. Weapons, vũ khí. Rồi câu thứ 3 này, electricity and lightning. Đúng rồi, weapon, thunder, chính xác. Electricity and lightning, điện và sét. Câu tiếp theo là lightning rod, cái cột thu lôi ấy. Lightning rod, sorry, lightning rod, cột thu lôi ấy. Bạn nào biết hộ mình cái lightning rod biết sao đấy, spelling sao đấy?
Ví dụ cái từ roach là những kiểu cái cột đó, nhiều khi cái fishing roach là cái gần câu cá ấy, cũng dùng từ roach ấy. Rồi tiếp theo là 2000 million, đúng rồi ạ. Trần Hải Dương đó, đúng rồi, Lightning Roach, biết thế đấy, đúng rồi. Cái cột thu lôi á, cột thu lôi chống xét ấy. Rồi tiếp theo là storm này. Đây the safest place to be in. Cái đây câu 6 đây của nó như thế này đấy ạ. The safest place to be in the case of an electrical storm is in a closed car. Đúng rồi, in case of đó. Cụm từ của nó đi chung với nhau ấy, in case of, trong trường hợp. The safest place to be in the case of an electrical storm. Cái bão ấy. Storm là bão đấy, đúng rồi. Electrical storm, xong rồi thunderstorm, những cái kiểu như bão mà sấm chớp quỳnh ấy, đúng rồi. Storm closed ed nhá, đúng rồi, closed phải có ed đấy. Closed car, cái xe ô tô mình cửa đấy, chứ không phải là closed đâu, nó phải là closed car, đúng rồi. In case of storm. Trong cái trường hợp mà mình bị cái kiểu những cái trận bão mà kiểu có sét như thế ấy, thì cái có thể là ở trong cái xe ô tô mà nó đóng cửa. Rồi câu thứ 9 này, inside đây, outside này, should go, đúng rồi, not under trees, đúng không? Đừng có mà đi ở bên ngoài mà lại còn tránh sét bằng cách này, núp dưới gốc cây là xong rồi đấy. You should go to low ground and not under trees. Rồi câu tiếp theo, opening, đúng rồi ạ. Opening doorways, avoid nó nha, tránh xa những cái kiểu như cái cửa mở, một cửa sổ nữa đi, đúng rồi. Opening là windows nhiều đấy, đúng rồi. Windows có số nhiều. Để ý nhá, filter get nha, để ý hộ mình là nó có số nhiều số ít nha. Như cái phần vừa rồi đúng không, mình có thấy cái từ thứ 6 ấy, nó ví dụ động từ của nó là have, đúng không? Động từ của have thì cái danh từ của nó phải là số nhiều. Đúng rồi, not touch wires và cái metal, đừng có động vào những cái vật mà nó kim loại, đúng không? Dây điện dây nó, đúng rồi. Rồi mọi người sẽ sang đường sang cái slide tiếp theo đi. Cho mình sang cái slide tiếp theo đây, đúng không? Thì đây là các bạn check lại cái spelling của mình nhé, nhớ nhá, widespread là một từ đấy. Rồi đây mọi người sẽ thấy những cái con động vật ở bên Úc đây. Nói chung là mình cũng chỉ nhìn thấy con wallaby rồi kangaroo thì mình thấy nó cũng khá là giống nhau đó. Chỉ có cái wallaby thì nó nhỏ hơn. Rồi có một cái con nữa là cái con chim á, con chim này này, ở như là ở cái quốc huy của nó đúng không? Rồi con chim này, những cái rồi có cả cái của người thổ dân này, có con chim này. Mấy cái này là nó gọi chung của nó, iconic Australian symbol. Iconic là những cái kiểu là đặc trưng đó. Những cái biểu tượng đấy, từ bắt đầu của nó là từ icon đó. Iconic Australian symbol, đó những cái này. Còn nếu như mọi người muốn biết thêm nó là cái gì thì mọi người lên Google của mình nhé. Và đây con koala là cái con ở góc bên con góc bên dưới đấy, con đó. Rồi sau cái phần filter gaps nhá, mọi người chuyển sang slide tiếp theo của mình ấy, là sẽ về multiple choice. Thì ở đây multiple choice thì mọi người sẽ làm gì thế nào ạ? Đầu tiên mình nhắc lại nhé, là gì? Đọc đề này, sau đó là gì? Cái chân cái highlight. Ví dụ như là ở đây cái câu đầu tiên đúng không, thì của nó sẽ là compare a solar eclipse today nha, là so sánh solar eclipse là cái nhật thực ấy ạ.
eclipse là cái nhật solar eclipse là nhật thực nhá, còn nguyệt thực là bắt đầu từ lunar á, mình có từ lunar new year đúng không, là như kiểu năm mới theo cái lịch ấp á, thì là nguyệt thực của nó sẽ là lunar eclipse. Ở đây mình nói về nhật thực. Mọi người đọc đề này và highlight cái keyword của mình này, sau đó thì mọi người làm bài nhé. Interviewed them all. It's been fascinating talking to you. Thank you. Test yourself. 2. Listen to the following talk. Circle the Mọi người sẵn sàng chưa ạ? Mình bắt đầu mở nhé. the correct answer for questions 1 to 6 and complete the table. Good evening, and welcome to this month's Observatory Club lecture. I'm Donald Mackey, and I'm here to talk to you about the solar eclipse in history. 1,000 years ago, a total eclipse of the sun was a terrifying religious experience. But these days, an eclipse is more likely to be viewed as a tourist attraction than as a scientific or spiritual event. People will travel literally miles to be in the right place at the right time to get the best view of their eclipse. Well, what exactly causes a solar eclipse? When the world goes dark for a few minutes in the middle of the day. Scientifically speaking, the dark spot itself is easy to explain. It is the shadow of the moon streaking across the earth. This happens every year or two, each time along a different and, to all intents and purposes, a seemingly random piece of the globe. In the past, people often interpreted an eclipse as a danger signal heralding disaster, and in fact, the Chinese were so disturbed by these events that they included among their gods one whose job was to prevent eclipses. But whether or not you are superstitious, or take a purely scientific view, our earthly eclipses are special in 3 ways. Firstly, there can be no doubt that they are very beautiful. It's as if a deep blue curtain had fallen over the daytime sky as the sun becomes a black void surrounded by the glow of its outer atmosphere. But beyond this, total eclipses possess a second, more compelling beauty in the eyes of us scientists, for they offer a unique opportunity for research. Only during an eclipse can we study the corona and other dim things that are normally lost in the sun's glare. And thirdly, they are rare. Even though an eclipse of the sun occurs somewhere on Earth every year or two, if you sit in your garden and wait, it will take 375 years on average for one to come to you. If the moon were any larger, eclipses would become a monthly bore. If it were smaller, they simply would not be possible. The ancient Babylonian priests, who spent a fair bit of time staring at the sky, had already noted that there was an 18-year pattern in their recurrence, but they didn't have the mathematics to predict an eclipse accurately. Rồi đã hết cái phần multiple choice.
mọi người sẽ nghe luôn cái phần tiếp theo của nó nhé, là phần fill the gap, cho nó mình chữa luôn một thể. Cái slide tiếp theo ấy là đó đúng rồi ạ, là luôn liên quan đến chủ đề này luôn ạ. No more than 2 words nha. Nghe tiếp ạ. We would not be disturbed somewhere on Earth every year or two. If you sit in your garden and wait, it will take 375 years on average for one. Mình cho sang cái slide mà vừa điền từ đấy. Từ câu thứ 7 đến câu thứ 10 thì phải đấy ạ. Cái file nghe của nó là chung một file nghe đấy ạ. Had all that there was an 18-year pattern in their recurrence, but they didn't have the mathematics to predict an eclipse accurately. It was Edmund Halley, the English astronomer, who knew his maths well enough to predict the return of the comet, which incidentally bears his name, and in 1715 he became the first person to make an accurate eclipse prediction. This brought eclipses firmly into the scientific domain, and they have since allowed a number of important scientific discoveries to be made. For instance, in the eclipse of 1868, two scientists, Janssen and Lockyer, were observing the sun's atmosphere, and it was these observations that ultimately led to the discovery of a new element. They named the element helium after the Greek god of the sun. This was a major find because helium turned out to be the most common element in the universe after hydrogen. Another great triumph involved mercury. I'll just put that up on the board for you now. See, there's Mercury, the planet closest to the sun. Then there's Venus, Earth, etc. For centuries, scientists had been unable to understand why Mercury appeared to rotate faster than it should. Some astronomers suggested that there might be an undiscovered planet causing this unusual orbit, and even gave it the name Vulcan. During the eclipse of 1878, an American astronomer, James Watson, thought he had spotted this so-called lost planet. But alas for him, he was later obliged to admit that he had been wrong about Vulcan and withdrew his claim. Then Albert Einstein came on the scene. Einstein suggested that rather than being wrong about the number of planets, astronomers were actually wrong about gravity. Einstein's theory of relativity, for which he is so famous, disagreed with Newton's law of gravity in just the right way to explain Mercury's odd orbit. He also realized that a definitive test would be possible during the total eclipse of 1919, and this is indeed when his theory was finally proved correct. So there you have several examples of how eclipses have helped to increase our understanding of the universe. And now let's move on the social. Rồi, mình đã thấy có một số bạn trả lời đáp án cái phần multiple choice. Mình quay trở về phần multiple choice trước đi. Câu thứ 1 là A nè. Câu thứ 1 là A thì mình thấy không đúng nhé. Theo những gì mình nghe thì câu 1 là A là không đúng. Câu 1 là B, đúng rồi. Câu thứ 1 là B, bạn nào muốn trên giải thích của mình là bạn nào muốn giải thích của mình câu thứ 1 tại sao là B không ạ? Tại vì thấy có một số bạn trả lời A, một số bạn trả lời C đúng không? Nhưng câu số 1 là B. Bạn nào muốn giải thích câu thứ 1 là tại sao là B thì giơ tay nhé. Đúng rồi, của nó là these days. Cái keyword cho cái từ câu thứ 1 đó là today và these days. Đúng rồi đấy ạ, chính xác. Tại vì hồi trước đúng không? Đó chính là cái mà IELTS nó sẽ lừa mình, nó có nói về readers experience, nó có nói về popular spectacular.
Sorry, câu thứ 1 phải là C nhá. Sorry, my bad. Đúng rồi, câu thứ 1 là C. Nó có nói specific event. Có nói luôn, chính xác. Câu thứ 1 là C. Đó là cái popular spectacle. Spectacle là những cái mà liên quan đến visual hơn đó, có nghĩa là những kiểu performance. Những cái ví dụ như các bạn nhìn thấy nó như kiểu một cái mà bạn nhìn thấy á, nó tương đương giống như cái mà mình chiêm ngưỡng được bằng mắt á. Mình quan sát được bằng mắt nhiều hơn, hiện tượng quan sát bằng mắt ấy. So the spectacle, sorry. Câu thứ 1 là C. Bạn nào giải thích của mình là câu thứ 1 tại sao là C đi ạ? Đúng rồi, visual, những cái nhìn bằng mắt ấy. Những cái hiện tượng mà bạn chiêm ngưỡng bằng mắt. Câu thứ 1 là C, tại vì ở đây có nói today, these days chính là những keyword của nó. Nhưng mà nó nói như thế này ạ, it is more likely to be viewed as a tourist attraction than as a scientific or spiritual event. Có nghĩa gì đấy? Nó giải thích là gì? Ở hiện tại ấy, these days ấy, ngày nay ấy, these days thì là nó được coi như là một cái tourist attraction hơn là một cái scientific hoặc là spiritual event. Cái này mình sẽ nghe lại nha. Đúng rồi, attractive. Many people come to see. Rồi câu thứ 2 là B. Câu thứ 2 là B, nó rất là straightforward rồi đúng không? Câu thứ 2 thì nó nói thẳng luôn rồi là B. Là cái này thì nó, cái dark spot của nó thì là easy to explain, không có gì là khó cả. Câu thứ 2 nó nói rất là thẳng. Câu thứ 1 là hơi tricky à. Câu thứ 1 là C. Câu thứ 3. Đúng rồi, câu thứ 3 là C. Cái keyword của nó ở đây đó là ancient Chinese. Những cái người mà Trung Quốc cổ ấy thì của nó sẽ nói rằng là ở trong cái phần nói của nó, mình nhớ là nó nói rằng in the past, phần quá khứ, đúng không? Ở trong quá khứ thì ở những người Trung Quốc rất là sợ những cái này, terrified, kiểu sợ lắm, sợ hãi đó. Nó liên quan đến cả người ta nghĩ là đấy như kiểu như Chúa, nó không, trời God làm cái gì đó. Rồi câu thứ 4. Câu thứ 4 ạ. Đúng rồi, câu thứ 4 là B. Câu thứ 4 là B, chance for scientific study. Ở đây câu thứ 4 mọi người sẽ nghe thấy là nó nói là gì, ở cái eclipse ấy, nó có 3 cái rất là như kiểu là rất là impressive, nhưng mà ở đây nó gọi là the most impressive. Thì vượt qua cái beauty, đúng không? Beyond the beauty của cái hiện tượng này ấy, thì nó sẽ là một cái kiểu unique cho cái scientific, chứ còn gọi là cái gì in the eye of science, cái con mắt khoa học. Rồi câu thứ 5. Câu thứ 5 ạ. Câu thứ 5 là A, chính xác. Câu thứ 5 này nó cũng nói rất là thẳng, đúng không? Nói thẳng thừng luôn, cũng không có gì lừa đảo cả. Nó bảo là nếu như mà cái mặt trăng này mà to hơn, nếu như cái mặt trăng này mà nhỏ hơn thì cái này, cái nọ, cái kia. Đúng rồi, câu 5 là A. Câu thứ 6. Rồi, có C là B. B nhiều hơn. Câu thứ 6 là C. Câu 6 cái phần cuối ấy, nó nói là tại vì là người ta không có đủ về cái phần toán học ấy, mathematics ấy, để người ta convert cái này, nên nó là C. Cái này mình sẽ nghe lại nhá. Rồi mình sẽ nghe lại cái phần multiple choice này đi. Thì mình nghe lại phần multiple choice ấy, từ 6 phút đến 58 cái. Ở đây có một số cái cụm từ đó, nó khá là hay ấy, nó sẽ dùng những cái ngữ pháp của nó cũng khá là hay, nên mình sẽ nghe lại nhé. 6 phút 58. Câu đầu tiên nó hơi Listen to the nó nói following rất là talk. nhiều. Circle the correct answer for questions 1 to 6 and complete the table. Good evening.
and welcome to this month's Observatory Club lecture. I'm Donald Mackey, and I'm here to talk to you about the solar eclipse in history. 1,000 years ago, a total eclipse of the sun was a terrifying religious experience. But these days, an eclipse is more likely to be viewed as a tourist attraction than as a scientific or spiritual event. People will travel literally miles to be in the right place at the right time to get the best view of their eclipse. Well, what exactly causes a solar eclipse? Đó cái chính là cái câu The world 1 goes đấy. dark for a few minutes in the middle of the day. Rồi, mọi người dừng lại phần này đúng không? Đây chính là cái câu thứ nhất đó. Cái câu thứ nhất ở đây có một cái nó dùng cái thời cái grammar của nó ở đây là cái thời so sánh nhá, so sánh hơn đó. Ở so sánh hơn đúng không? More likely. Đó là thời so sánh hơn của nó. Rồi cái này thì câu tiếp theo, những câu tiếp theo mình thấy nó cũng khá là ok đúng không? Mọi người cũng muốn nghe tiếp cái câu tiếp theo đúng không ạ? Mình nghe lại ha. Rồi ok, mình nghe toàn bộ cái phần này lại nha. Scientifically speaking, the dark spot itself is easy to explain. It is the shadow of the moon streaking across the earth. This happens every year or two, each time along a different and, to all intents and purposes, a seemingly random piece of the globe. In the past, people often interpreted an eclipse as a danger signal heralding disaster, and in fact, the Chinese were so disturbed by these events that they included among their gods one whose job was to prevent eclipses. But whether or not you are superstitious or take a purely scientific view, our earthly eclipses are special in 3 ways. Firstly, there can be no doubt that they are very beautiful. It's as if a deep blue curtain had fallen over the daytime sky as the sun becomes a black void surrounded by the glow of its outer atmosphere. But beyond this, total eclipses possess a second, more compelling beauty in the eyes of us scientists, for they offer a unique opportunity for research. Only during an eclipse can we study the corona and other dim things that are normally lost in the sun's glare. And thirdly, they are rare. Even though an eclipse of the sun occurs somewhere on Earth every year or two, if you sit in your garden and wait, it will take 375 years on average for one to come to you. If the moon were any larger, eclipses would become a monthly bore. If it were smaller, they simply would not be possible. The ancient Babylonian priests, who spent a fair bit of time staring at the sky, had already noted that there was an 18-year pattern in their recurrence, but they didn't have the mathematics to predict an eclipse accurately. Rồi ạ, người đấy không? Nó không có đủ mathematics để predict it accurately. Rồi tiếp theo mọi người chuyển sang phần điền từ nhé. Mọi người gửi đáp án cho mình nhé. Câu đầu tiên, câu thứ 11 thì phải. Câu thứ 7, sorry. Câu thứ 7 ạ. Câu thứ 7 thì mới đầu mình cũng nghĩ là astronomer, nhưng mà sau đó mình nghe lại á, thì nó là first person đúng hơn. Đúng rồi, nó phải là first person thì nó đúng hơn. Tại vì khi mà nhá, anh ấy còn nói rằng là Halley là cái kiểu như là astronomer đúng không ạ? Nhưng mà sau đó thì anh ấy nói là ở trong cái bài có nói là đến năm 1715. Đến năm 1715 thì Halley first person. Thì khi mà mình nghĩ so sánh lại thì đúng là câu thứ 7 nó first person này đúng hơn. Rồi câu thứ 8 á, helium đúng không? Khí heli. Hoặc là ngoài cách là điền từ helium đó, mọi người còn một cách cái khác nữa, mọi người có thể đọc là new element. Đúng rồi, new element. Tại vì mình thì mình nghe thì mình không đánh vần từ helium nữa, nên là mình nghe thì mình đọc là new element. Đúng rồi, new element hoặc là helium đều được. Khí heli đúng không?
nguyên tố mới. Đến năm 1868 thì tìm ra một cái nguyên tố mới. Rồi tiếp theo câu thứ 9. Đúng rồi, anh ấy tưởng là anh ấy tìm ra được cái lost planet. Lost planet. Đúng rồi ạ. Câu thứ 10. About gravity, đúng không? Lực hút trái đất, đúng không? Gravity. Đúng ạ. Rồi, rồi mình sang slide tiếp theo đi. Cái phần điền từ này khá là đơn giản đúng không? Ok. Đây, ở đây có một số cái grammar, một số cái ngữ pháp mình thấy khá là hay, mình đã nốt lại cho mọi người. Đầu tiên đúng không? It is more likely to be viewed as a tourist attraction than as a scientific or spiritual event. Ở đây nó dùng thời so sánh. Cái này nó được coi như là một cái tourist attraction, đúng không? More likely, so sánh hơn. Rồi ở đây nó có mọi người có hỏi spectacle không? A visual striking performance or display or even or event or sight. Đó thì ở đây mình nghĩ là cái từ này nó thiên về cái visual, tất cả những cái gì mà mình quan sát được này, hoặc là những cái mà kiểu như impressive mà kiểu visual effect đó, thì nó đều là spectacle. Rồi câu thứ tiếp theo là B thì nó straightforward rồi, nó thẳng thừng rồi. Rồi ở đây có một số từ mà mình thấy nó Linh bị nhầm, bị nhiễu với nhau á. Đó là terrifying, terrible và terrific. Thì terrify này, terrible là như kiểu của cái terrify thì như trong bài đó, thì là sợ hãi, kiểu sợ hãi khủng khiếp luôn. Terrible là như kiểu là kinh khủng, cái này rất là kinh khủng. Còn terrific là như kiểu là lại là rất là hay, rất là đẹp, kiểu great. Thì nhưng mà terrific thì nó sẽ thiên về như kiểu là nó nghĩa của nó hơi informal, nó không được formal, không được trang trọng cái đó. Thì dùng trong văn nói, dùng trong cách nói ấy. Terrific. Rồi tiếp theo nữa, mình nhớ là đúng không, nó bảo là cái hiện tượng nhật thực này ấy, thì nó special qua ba cái cách. Cái cách đầu tiên nó sẽ nói về cái beauty, đúng không? Cái vẻ đẹp của nó, nhưng mà sau đó nó dùng từ but beyond it, vượt qua nó thì nó là một cái unique opportunities for research. Nó trong IELTS đúng không, nó thường nói một cái gì đó, sau đó bắt đầu nó dùng những cái từ để đảo ngược lại, hoặc ở đây nó dùng từ but beyond this, thì có nghĩa là cái này nó hơn cái đầu tiên là cái beauty. Thì tiếp theo là câu A. Câu A ở đây mọi người thấy không, nó dùng thì câu điều kiện loại 2 á. Câu điều kiện loại 2 là cái dạng câu mà không có thật ở trong hiện tại, đúng không? Thế là nó ở đây nó dùng từ là if the moon were larger hoặc là if the moon were smaller. Câu điều kiện này 2 nhé, thì to be của nó đều là were chứ không phải là was. Ví dụ mình nhớ câu if I were you, nếu mà tôi là bạn, if I were you thì đều là to be chuyển thành were hết. Đây là dạng câu điều kiện loại 2. Rồi câu tiếp theo thì mình đã giải thích rồi không? They didn't have mathematics to predict eclipse accurately. Rồi đấy là tất cả những cái note mình cho mọi người ở cái phần bài nghe về cái hiện tượng nguyệt thực rồi. Rồi tiếp theo đi ạ, slide tiếp theo mình sẽ nói về đến biển. Ở đây thì match the phrases with the definition, thì mọi người khoảng mấy phút đi, mọi người nối hộ mình đấy là câu 1 này. Từ câu 1 đến câu 6 ấy, nối đâu nó A với F. Khoảng mấy phút đi. Rồi mình giải thích luôn nha. Offshore drilling là cái khoan á, drilling là khoan, vậy thì offshore drilling là cái kiểu đây, mọi người thấy không? 1A không, 1 của nó sẽ phải là F, a method of extracting oil from the seabed.
cái phương pháp mà lấy dầu từ cái biển á, từ lòng biển á, offshore drilling. Còn cái mà mọi người bảo là cái wave power đúng không? Wave power thì lại là cái nó lấy năng lượng từ cái việc sóng biển á. Đây, câu 2 đúng không? 2 là E, energy generated from the movement of sea. Đúng rồi. 2 là E. Câu thứ 3 mineral. Câu thứ 3 đó. Đúng rồi, đúng rồi. Natural material. Câu thứ 4 fuel. Fuel thì là cái that is burned to produce power. Thì đốt fuel. Câu thứ 5 là trawler cái tàu đánh cá đấy, cái hình thứ 3 mà ở bên phải đấy, tàu đánh cá trawler. Còn câu thứ 6 là rig, là cái đấy mới là cái structure này, for drilling for oil from the seabed. Rig. Câu thứ 6 là A. Câu thứ 5 là C, đúng không? Rồi ở đây có một cái số từ đã, ở đây có từ base sphere này. Đúng rồi, 6 là cái giếng khoan đấy, giếng khoan dầu á. Rồi mọi người thấy ở đây có một số cái câu mà nó dùng trong cái ngữ cảnh luôn để mọi người dễ tưởng tượng ra này. Câu thứ 6 thì cái câu đầu tiên, cái base sphere thì mình tưởng tượng thôi nhé, mình cũng chưa nhìn thấy thật ngoài đời bao giờ, mình nghĩ là nó sẽ cái cục tròn tròn này này. Sau đó có người đâu, người ta lặn xuống, có lẽ là người ta sẽ ngồi trong cái thùng đấy. Sau đó thì có một cái dây đó, dây kéo á, đầu kéo lên rồi sẽ có một cái mặt kính ở bên góc để mọi người quan sát được cái ở dưới tầng đại dương, đúng không? Ở đây có một đây nó nói gì? Allow scientists to explore deeper areas of the ocean bed. Lòng đại dương. Mình quay lại cái trang vừa rồi đi ạ. Cái slide vừa rồi đây ạ. Rồi new submarine technologies are opening up the seabed for exploration này. The fixed oil rig, đó, fixed oil rig cái giếng khoan á, can only be built in the shallow water because they rest on the seabed. Rồi agriculture, thủy sản. Rig là cái giếng khoan đấy các bạn. 6 là này, cái 6 là a large structure for drilling for oil from the seabed, nó là cái hình thứ 2 ở giữa đấy ạ. Đúng rồi, cái răng thứ 2 ở giữa. Ok, ok, giàn khoan hả? Ok, đây nó là cái fixed oil rig để đây đó. Cái giếng khoan là cái wow hả? Thì là cái giếng đó, là cái ok. Tiếp tục đi ạ. Cái agriculture là thủy sản nhé, những cái liên quan đến nước đó. Đây là cái này là chính là cái giàn khoan đây này. Rig đó. Đó là cái hình ở giữa đấy ạ. Rồi thủy sản have developed significantly over the last 50 years and now provide 40% of the world's fish. Thủy sản nhé. Mọi người biết cái từ kể cái từ aquafina đó. Đó thì là aqua này. Mọi người để ý ạ, cái này aqua hoặc là cái câu cuối cùng đấy ạ. Aquaculture này, aquafarming is a controlled cultivation of aquatic organism. A historic descent to the ocean floor has revealed the existence of mysterious, đúng không? Aquamarine. Cái từ này, cái từ marine nhé, cái từ marine là những cái mà liên quan đến biển nhé. Marine là liên quan đến biển. Còn cái aquatic á, thì nó chỉ là liên quan đến nước thôi. Aquatic organism là những cái liên quan đến nước á, thủy sản á. Còn là marine là liên quan đến biển nhá. Những cái động vật biển ấy, marine creatures. Mọi người thấy tiếp tục ở đây có những cái mà Linh gạch chân và cũng như Linh tô màu ấy là deeper areas of the ocean bed này. Hoặc ở đây nó có the sea bed này, ocean bed hoặc ocean floor, sea floor là những cái tầng của biển ấy, những lòng biển. Còn cái tiếp tục này, ở đây có sẽ thấy có cái marine creatures và aquatic organism. Thì marine liên quan đến biển này, còn aquatic là liên quan đến nước, tất cả những nước sông suối, nước ngọt, nước mặn đều được hết. Còn marine là nó sẽ liên quan đến biển thôi ạ. Rồi cái đường tiếp tục cái slide tiếp theo ạ. Nói lên đến cái giàn khoan.
Đây. Offshore oil rig là mình sẽ label the diagram. Mọi người sẽ nghe cái phần này nhé. Ủa sao không thấy con Linh ơi? Bấm vô YouTube không được hả? Bên trên đấy ạ. To produce in 2014. So, if you'd like to look at the chart, you'll see that before 2008, our capacity was only 1 megawatt. But in 2008, when oil prices rose, there was an increased interest in marine Cái này power. là bắt đầu mình nghe từ cái đầu tiên ạ, nghe từ bắt đầu ạ, là cái track 44 ạ. Nghe toàn bộ cái link YouTube này ạ. Nghe lại từ đầu hay sao cô? Đúng rồi, nghe từ đầu đấy ạ. Nó bắt đầu từ track 44 ạ. Nghe từ đầu đấy ạ. 44. I'm going to start this lecture by describing the structure of an offshore oil rig. Well, to be accurate, we should call it an oil platform. If you look at the diagram, you can see the top part of the platform floating on the surface of the water. The tall tower in the center of the platform is called a derrick. That's D-E-R-R-I-C-K. The derrick is where the drilling machinery and lifting equipment is installed. Okay? Now, if you look about halfway down the diagram on the right, you can see a helicopter. It's parked on the helicopter pad. Helicopters are used mostly to transport employees to and from the platform when they have free time. Now, if you look underneath that, at the very bottom of the platform, you can see one of the 4 support towers. Hằng ơi, là do máy phát in hay là em tắt vậy? Hình như xạ hết rồi đúng không cô Linh? Mới nghe không, cứ nghe hết đi ạ. Đúng rồi, từ bị cái phần helicopter là bị mất đi ạ. Vậy em mở tiếp ạ? Hồi nãy giờ không có nghe gì á hả? Ủa vậy hả? Ủa em mở sao mà? Vậy em mở lại từ đầu hả chị? Dạ, mở lại từ đầu đấy. Machinery and lifting equipment is Dạ mọi người nghe chưa ạ? Nghe rồi. Mở lại đi. installed. Okay? Now, if you look about halfway down the diagram on the right, you can see a helicopter. It's parked on the helicopter pad. Helicopters are used mostly to transport employees to and from the platform when they have free time. Now, if you look underneath that, at the very bottom of the platform,
you can see one of the 4 support towers. These support the rest of the platform. These metal structures are usually attached to the seabed by long cables. Right. Now, the last part of the platform I'm going to describe is on the other side, just above the level of the water. It's a crane. That's spelt C-R-A-N-E. Cranes are used everywhere in construction, but this one is specialist equipment for lifting heavy spare parts at sea. In fact, apart from the derrick, you can see 3 cranes in the diagram. Track 35. Some experts believe that if we knew how to control the power of the sea, we could generate. Vậy xong chưa cô? Dạ xong cái phần này rồi ạ. Sang cái slide tiếp theo đi ạ. Cùng một đường link YouTube ạ. Dạ, đây ạ, đúng rồi ạ. Rồi, mở test YouTube không cô? Dạ, cái này để trong Enough electric. đề nhé. Yeah, you will hear an engineer talking about using the sea to generate electricity. Complete the values of the capacity in megawatts. Đã được rồi đấy ạ. Electricity for the whole world. But in this talk, I'm going to focus on the UK and our capacity for generating electricity from wave and tidal energy. I'm going to look at how many megawatts we generated before 2008 and how many we expect to produce in 2014. So, if you'd like to look at the chart, you'll see that before 2008, our capacity was only 1 megawatt. But in 2008, when oil prices rose, there was an increased interest in marine power, and our capacity grew quite dramatically to 4 megawatts. Now, you might have expected this figure to rise consistently over the years, but in fact, it dropped again in 2009 to only 2 megawatts. This was because oil prices fell again, so there was less interest in developing alternative power sources. But nowadays, the cost of oil production is going up again, and there's been a renewed interest in marine power. As a consequence, capacity has increased steadily since 2009, reaching 18 megawatts in 2012. This trend is expected to continue in the near future, reaching a total capacity of 50 megawatts in 2013 and 60 megawatts in 2014. Track 36. Sang slide tiếp theo ạ. Quay lại này hả cô? Không, cái phần tiếp theo ấy, cái phần 36 ạ, 34, 35 xong rồi, sang 36 ấy. Sang cái slide tiếp theo đây ạ. Ở đây ấy, thì nó nói về một cái vừa rồi ạ. Thì nó chỉ là cái điền từ thôi, cái điền số ấy mà, đúng không? Cái điền số thôi. Tiếp tục này, cái track 36 ấy ạ. You will hear a recording of a lecture on deep sea exploration. Listen to the first part of the lecture and comment the time. Thì có nghĩa đây ạ, mọi người thấy không? Ở đây ví dụ là năm 1920 thì nó chĩa lên này. Đó là driving bell invented này. Đúng rồi, chính xác, bạn điền bao nhiêu watt chỉ điền số mà thôi. Ví dụ năm nay thì bao nhiêu watt này, năm sau bao nhiêu watt này. Thôi mình sẽ chuyển sang 36 này, sau đó mình nghe lại thôi nhé. Ví dụ như là 1920 mọi người thấy người ta chĩa lên này, đó là hiện tượng, đó là một cái sự kiện gì vào năm 1920 này. Đến năm 1934 này thì ở đây đúng không ạ, sẽ có đi lên này, cái năm từ số 1 đây là có hiện tượng là có cái sự kiện gì này. Sau ở đây mọi người thấy không, nó có một cái line ở giữa nhá. Ở đây thì ở bên dưới này sẽ là số 5 này. Ví dụ 1920S thì có nghĩa là những năm 1920. Còn đây là 1934, có nghĩa là vào năm 1934 thì có sự kiện gì xảy ra này. Ở bên dưới này sẽ là số là 5 này. Còn ở bên trên này, đó thì nó sẽ là những cái sự kiện 1, 2, 3, 4 đây. Thì 1 sẽ là sự kiện này, 2 sẽ là 5 này, 3 là 5 này, và 4 là cái sự kiện tiếp này. Rồi câu 7 1, 2, 3, 4 này. Tiếp.
Check 36 xong rồi này, 37 đây ạ. Thì ở đây mọi người sẽ thấy là một cái submarine, một cái tàu ngầm. You can hear the next part of the lecture like label the diagram of the deep sea challenger. Write no more than 3 words. Như cái số 5 nó ở bên dưới này nó bị che mất rồi. Thứ 5 thì nếu mà nó bị che mất thì mọi người thôi bỏ qua nó đi cũng được. Bắt đầu một thứ 6 ở đây này. Đúng không? Thứ 6 này, thứ 7, thứ 8 này, thứ 5 ở bên dưới này là bị che mất rồi. Rồi câu thứ 9 ấy, thì mọi người lại tiếp tục điền từ này. Scientists understand more about the cái gì đó, danh từ ở đây đúng không ạ? Và câu số 10 là danh từ ở đây này. Rồi tiếp tục nghe đi ạ. Section 4. You will hear a lecture on deep sea exploration. First, in the exam, you will have 20 seconds to look at questions 1 to 4. Listen carefully and answer questions 1 to 4. Good evening. My talk this evening will cover 3 main themes. First, I'll outline a timeline of how deep-sea exploration vessels developed. Secondly, I'll describe the most recent of these, the Deep-Sea Challenger. And finally, I'll look at some of the benefits of this deep-sea research. Okay, to start with, let's look at how underwater exploration vehicles have developed over the years. The first manned deep-sea exploration vessel was invented in the 1920s. It was called a bathysphere, better known as a diving bell. It was basically a round metal structure with windows with just enough room for 2 men to sit in. And it was lowered into the ocean on a cable. The first descent in the diving bell took place in 1930, and in 1934 it went down to a depth of nearly 1,000 metres, which was impressive for the time. The problem with the diving bell was that it had no power of its own, and there wasn't much room for the researchers to move around. So, the next development after the diving bell was the bathyscaphe, a small manned submarine invented in the 1940s. The difference between the two was that the bathyscaphe had its own power source, which allowed the scientists to investigate in the depths of the ocean more freely. A bathyscaphe called the Trieste reached a record depth of 10,000 metres in 1960. Since then, a new record has been set by James Cameron, who descended to a depth of 11,000 metres for the first time in 2012. Before you hear the next part of the conversation, in the exam, you will have 20 seconds to look at questions 5 to 8. Track 37. Listen and answer questions 5 to 8. So let's move on now to look at the submarine that took James Cameron so far down into the ocean. If you look at the drawing of the Challenger, you can see the pilot's chamber at the very bottom of the submarine. It's a very small section where the pilot sits and controls the sub and all the equipment on it. Now let's have a look at how the submarine is powered. Going up from the pilot's chamber, in the middle of the sub, on the right-hand side of the drawing, you can see a whole section covered in batteries. They provide the power source that takes the sub all the way to the bottom of the ocean and back up to the surface again. Next to that, there's another important part of the sub. You probably realise that there's no light at the bottom of the ocean, so the sub needs to take its own. If you look at the back of the sub, in the middle, just next to the batteries, you can see the panel of lights. They provide the light for filming and taking samples from the seabed. And one more part of the sub, which is important for navigation and to stop it spinning out of control, is the large fin at the back. You can see it at the back of the sub, at the top of the drawing. Before you hear the rest of the talk, in the exam, you will have 20 seconds to look at questions 9 and 10. Track 38. Listen carefully and answer questions 9 and 10. OK.
To conclude my talk, I'm going to ask a couple of questions. First, what is the purpose of this deep-sea exploration? And second, is it worth the expense? I think one of the justifications for spending so much money on this kind of research is that it allows scientists to understand more about the surface of the Earth. For example, how it was formed and how it behaves. This could have important consequences for predicting earthquakes and saving lives through early warning systems. Another reason this type of research is considered valuable is that by exploring unknown parts of the ocean, we increase our knowledge of the availability of minerals for industry. And obviously, this could lead to huge commercial advantages. So, the answer is yes. In the long run, this kind of exploration can benefit both the ordinary population and industry. That is the end of section 4. In the exam, you will have half... Rồi đấy, đủ thông tin rồi. Có bạn hỏi đúng không? Có, ví dụ như mình nghĩ trong phần part 4 những cái từ lại như kiểu direct thì có thể nó sẽ spell, nó sẽ đánh vần cho mình. Còn ví dụ như cái từ crane đúng không? Cái phần cẩu thì mình nghĩ nó sẽ không đánh vần đâu. Những cái từ nào nó liên về thuật, nó thiên về những cái thuật ngữ chuyên ngành á, thì nó sẽ đánh vần cho mình. Hoặc những cái từ nào mà như kiểu một cái hành tinh nào đấy được đặt tên ra, đặt tên nickname là, hoặc là những cái gì đó nickname là thì ok, nó sẽ đánh vần cho mình. Còn những cái gì mà nó đã quen rồi thì nó không đánh vần nữa. Rồi, mình sẽ bắt đầu trả lời đi. Câu đầu tiên thì track line mà có cái track line 4. Đây là cái trả một lời của mình này. Rồi direct này, helicopter park này, support tower, crane, yeah. Cái support tower mình nghĩ là support tower là cái những cái để cái trụ nó có bảo là có 4 cái trụ ấy để nó cái ở bên trên đó. Tại vì nếu mà mình thấy cái số 3 nó chỉ vào một cái tower thì mình để là support tower, tại vì nó chỉ ở một cái tower thôi. Rồi tiếp theo là cái cần cẩu nó crane. Rồi có 4, 2, 18, 60 này. Đấy là những cái watt ấy, mà theo những năm. Rồi nó lên 1000 meters này. Rồi vào những năm 1940, 1960 này, sau đó 1000 meter. Rồi tiếp theo là nó có cái chỗ dành riêng cho người lái đúng không? Sau đó batteries này, hoặc là mọi người có thể điền là panel of lights, hoặc là lights không cũng được, những cái đèn. Rồi cái fin, cái phần đuôi cái sắp thì nó có cái fin. Rồi tiếp theo nữa thì nó bảo là gì? Ở đây nó nói rằng là khi mà nghiên cứu crane thì mình nghĩ nó sẽ ở đây nó sẽ không có đâu. Tại vì cái số 4 nó chỉ ở một cái crane, nó có crane ở đây là cần cẩu ấy. Nó nói là có 3 cái crane, nó bảo là từ khi mà nếu mà khi bạn đứng ở trên cái direct á, thì bạn sẽ nhìn thấy 3 cái cần cẩu. Đó, cái cranes. Rồi tiếp tục này. Câu số 9 là surface of Earth, thì nó bảo là khi mình nghiên cứu những cái mà dưới lòng biển á, thì mình sẽ nghiên cứu được cả cái bề mặt của trái đất đúng không? Rồi là nào nó sẽ giảm được cả cái vấn đề mà sẽ dự đoán được cả cái động đất á. Đó, surface of Earth. Và cái nữa đó là mirrors for industry, khoáng sản cho công nghiệp. Và cuối cùng nó tóm lại là gì? Nghiên cứu cái này thì sẽ tốt cho cả cái population này, cho cả dân số và cho cả cái nền kinh tế nữa. Có một bài cuối cùng, một bài cuối nữa là dành nói về apes, apes and human. Mình cũng nghe là server the earth, nhưng mà nó nói điền tối đa 3 từ nên là mình bỏ từ earth, mình bỏ từ v server. Nhưng mà nếu mình nghĩ là trong phần IELTS mà cái format chuẩn của nó ấy, thì nó sẽ không có cái tình trạng bị như thế đâu. Có nghĩa là nó sẽ nói toàn bộ cả cái cụm từ. Mình cũng nghe là server the earth, vậy là vì earth là chỉ có một cái duy nhất thôi mà, nên nó phải là the earth. Nhưng mà mình yên tâm, nhưng mà trong IELTS thì nó sẽ không có cái tình trạng như thế này xảy ra đâu.
Ba từ là ba từ, phải có the, có luôn. Còn cái này như kiểu không phải cái dạng chính, không phải dạng chuẩn của IELTS thì nó bị như vậy ạ. Rồi ở đây ạ, cái này thì mình đường link cho này mình sẽ nghe từ 954. No more than three words, man và apes. Sentence completion 4. Listen to the following talk about man and apes, and then complete the sentences with no more than 3 words. First, you have some time to look at the questions. Now, listen to the talk and answer questions 1 to 6. Man has always been interested in apes because they're at the same time so like him and so unlike him. In their basic anatomy or body structure, they are very similar, and for this reason they are both classified as primates, the highest form of animal. They also resemble each other in having hands and feet instead of claws like cats or hooves like horses. Likewise, neither has a tail. Both man and apes have large brains compared to their body size, and this helps again to distinguish them from other species of animals. But compared to the chimpanzee, for example, man's brain is 4 times as large. Like man, apes can use tools. For example, an ape may pick up a stick and put it in an ant's nest to make the ants come out. Similarly, apes have been known to make tools, for example, by breaking off branches to use as sticks. Man, however, is quite different. In fact, unique among animals because he can make a plan and then make a tool by following that plan. All human beings everywhere have a language, and there are thousands of different languages in the world. All these languages are equally complex, and they are very different from the cries of apes and other animals. Finally, we can use fire-making to differentiate men from apes. Man has possessed the secret of making fire for thousands of years. In contrast, neither apes nor any other animals possess this secret. Rồi đó, hết rồi ạ. Rồi đầu tiên, men and apes differ little in their body structure. Cái cấu trúc về cơ thể đó, body structure. Rồi câu thứ hai là men have no tail. Both men and apes have hands instead of claws and hooves. Có bàn tay ấy. Rồi for differ from other animals in having hands and feet. Câu đọc 4 của nó là feet này và large brains, có một bộ não lớn. Rồi câu số 5 ạ. Only man can make plan, lên kế hoạch. Và câu cuối cùng, but only man possesses the secret. Sở hữu những cái bí mật. Possess. Ở đây thì có một cái nữa nó gọi là man và apes, nó thuộc về primate, cái bộ động vật, nó chị nói là cái động vật cấp cao luôn, động vật tăng trưởng, primate.
Thì ở đây nhưng ở cái slide tiếp theo á, mình có note cho các bạn đó, groups of animal thì gồm có mammal này, động vật có vú, fish cá, boat là động vật chim nhá. Rồi reptile là bò sát và amphibian là động vật lưỡng cư. Và đây cũng là những cái câu trả lời của nó đấy. Còn private thì ở đây là mammal, con mammal của group này, including những con vật như thế này thì mọi người tự tìm hiểu nhé. Còn mình thì mình cũng chỉ biết người và monkeys và apes thôi. Còn những con còn lại mình cũng không biết những con này là con gì. Mọi người về tự tìm hiểu hơn nha. Rồi mọi người có ý kiến gì không ạ? Thì mình cũng vừa nói từ lúc đầu á, thì mình sẽ nghĩ là buổi ngày hôm sau thì mình sẽ thiên về cái việc là sẽ có một cái đề IELTS hoàn chỉnh này, sau đó thì phần còn lại mình sẽ nghe thêm về những cái liên quan đến BBC hoặc là những cái mà mình sẽ cải thiện thêm phần từ vựng của mọi người, hoặc là một cái option nào đấy thì mọi người sẽ đưa ý kiến nhé. Vậy bài hôm nay đến đây là kết thúc rồi, mọi người có hỏi gì thêm không ạ? Rồi bạn Tú Đinh đi, thì mình nghĩ là nếu như mà bạn theo được thì mà bạn thích học thì mình nghĩ là mình cũng ok thôi, 6 chấm mình cũng thấy cũng ok mà, cũng ổn rồi mà. Còn tùy xem là bạn có từ vựng của bạn rồi mình cần luyện tập thêm ở nhà của bạn thôi. Nếu bạn cảm thấy ok thì bạn theo, bạn học. Còn mình nghĩ 6 chấm mà nếu như các bạn học lại phần foundation ấy thì không biết là có tốn thời gian của bạn không, tại vì nếu một phần các bạn về phần foundation á, buổi ngày mai á, thì là sẽ có buổi tuần sau đúng không? Thì mình sẽ chuyển sang đó là phần về bản đồ. Sau đó thì mình sẽ cải thiện phần từ vựng cho các bạn bên đó. Ok, bữa sau sẽ phân tích script và ok. Từ vựng và paraphrase được không? Ok. Vậy thì tuần sau nhé, đối với mình thì mình nghĩ là sẽ có một cái mình có 1 tiếng đúng không? Mình sẽ làm một đề IELTS hoàn chỉnh này. Rồi mình sẽ chữa bài cùng với nhau, là những cái từ nó khó thì mình chữa, và mình nghĩ là phần phát 1, phát 2 thì ok, chắc không có gì đâu. Sau đó phần 3, phần 4 thì có thể mình sẽ đọc transcript và mình phân tích đề cùng với các bạn. Đúng rồi, sẽ có 2 khóa đúng không ạ? Một cái foundation này dành cho các bạn những bắt đầu đi, những bạn mà bắt đầu luyện IELTS, những bạn phải chuyển sang IELTS thì từ 7 giờ tối, còn các bạn mà muốn học tiếp tục nâng cao thì bắt đầu từ 8 giờ tối. Rồi ok, bye bye mọi người nha. Dạ, cảm ơn cô Linh nhiều ạ. Cô Linh ơi, cảm ơn cô Linh rất là nhiều. Hôm nay chắc cô dạy cũng hơi lối giờ, chắc cô mệt rồi. Tụi em cũng có cái kế hoạch là tổ chức phỏng vấn cô và các bạn học á, nhưng mà chắc là để bữa sau á, giữa 2 ca chắc dành một chút thời gian tụi em phỏng vấn cô và các bạn nha cô. Dạ. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn cô rất nhiều. Không biết là cô đã muộn giờ làm chưa? Tí mới làm tí nữa. Dạ, cảm ơn cô. Các bạn ơi, mình có để đường link Facebook á, các bạn để lại những cảm nhận của bạn trên đường link Facebook nha. Và có một cái nữa là tụi mình đã chuyển group sang Telegram rồi. Các bạn tải Telegram và gia nhập vào group listening trên nhóm trên Telegram nha. Tại vì dần dần là đến ngày 30 tháng 10 là tụi mình dừng ở bên Facebook. Mình không có post bài lên Facebook nữa. Quên, không post bài lên Zalo nữa.
nhầm. Nên các bạn chuyển sang Telegram nhé. Rồi, bạn Hằng mới gửi lại cái đường link nhé. Mình cũng có gửi cho các bạn thêm về cái link mà có đầy đủ lịch học, cũng như là cái link cập nhật cái group Telegram luôn. Trong đó cũng có link của những cái buổi học trước á, của đầy đủ các môn học luôn. Những bạn nào mà mình chưa có theo kịp lớp hoặc là mình mới vô á, mình có thể coi lại những buổi trước nha, mình sẽ không bị có lỡ buổi nào hết. Các bạn cố gắng tham gia cái Telegram á, tại vì bây giờ hiện tại cái nhóm Zalo của mình có nhiều nhóm quá, thực sự quản lý rất là khó khăn, cho nên là và mình đã chuyển sang cái Telegram á, để một cái nhóm có thể nhiều người tham gia hơn, để quản lý lớp và post tài liệu này kia cho các bạn sẽ thuận tiện hơn á. Cảm ơn các bạn rất nhiều.